welcome everybody. Xin chào tất cả các bạn. Thank you, translators. Cảm ơn các phiên dịch. So, today's life tool has an unusual name. It's called the forest and the beads. Công cụ cuộc sống hôm nay nó có một cái tên khác thường, được gọi là khu rừng và chuỗi hạt. You now have 8 life tools in your toolkit. Bây giờ các bạn đã có được 8 cái công cụ cuộc sống trong cái bộ công cụ của mình. Today's life tool 9, the forest and the beads, we're going to use one tool in 2 different ways. Và công cụ cuộc sống của ngày hôm nay là công cụ số 9, với tên gọi là khu rừng và chuỗi hạt. Chúng ta sẽ sử dụng một công cụ theo 2 cách khác nhau. Hi, I'm Connie O'Brien, the president of the Yoga Studies Institute. Tên tôi là Connie O'Brien, tôi là chủ tịch của Viện Nghiên cứu Yoga. And really, it's such an honor to teach for the Diamond Cutter Institute Global. Tôi thật vinh dự khi được giảng dạy cho Viện Design toàn cầu. Okay, for the next image, thank you, Jim. So we're almost there. Chúng ta gần như là đã đến đó rồi. And I hope you guys are getting as excited as I am. Và tôi hy vọng các bạn cũng hào hứng như tôi. Because it feels like we have almost all of the pieces of the puzzle we need. Vì cái cảm giác là chúng ta có gần như tất cả các mảnh ghép mà chúng ta cần. We stepped into our peacock warrior attitude. Chúng ta bước vào thái độ của chiến binh công. Searching out and destroying problems from the past, present, and future. Tìm kiếm và phá hủy các vấn đề từ quá khứ, hiện tại và tương lai. And we've almost created a perfect image of ourselves with this attitude of eating up problems with joy. Và chúng ta gần như là đã tạo ra một hình ảnh hoàn hảo về bản thân với thái độ giải quyết vấn đề bằng niềm vui. So to become the dancing peacock warrior, this fighter that we will be in Life Tool 10, vì vậy, để trở thành một chiến binh công đang nhảy múa, một chiến binh mà chúng ta sẽ có trong công cụ cuộc sống số 10 này. we actually need to go back and to Life Tool 5 and refine these needle nose pliers, that life tool. Chúng ta cần quay trở lại cái công cụ cuộc sống số 5 và tinh chỉnh chiếc kìm mũi nhọn trong cái công cụ cuộc sống đó. We need one more technique to get to a different kind of an attitude. Chúng ta cần thêm một cái kỹ thuật nữa để tiến tới một cái thái độ khác. So that needle nose pliers life tool. Vì vậy mà cái công cụ cuộc sống mà chiếc kìm mũi nhọn đó đó. I find it a really funny one, so I love to say it. This is a life tool, needle nose pliers. Tôi thấy đó là một điều thú vị và tôi thích gọi nó như vậy. Và đây là một cái công cụ cuộc sống gọi là chiếc kìm mũi nhọn. It was an emptiness solution. It was a technique that we use to get at those things that we cannot see. Đó là một cái giải pháp tính không, một cái kỹ thuật mà chúng ta sẽ sử dụng để nhìn thấy những thứ mà chúng ta không thể nhìn thấy. Like to see with our mind's eye those things we can't see so that we could dissolve them away. Chúng ta nhìn thấy bằng tâm trí của mình tất cả những thứ mà chúng ta không thể nhìn thấy để chúng ta có thể làm tan biến chúng đi. So how do we know that something is there like a problem when we cannot see it? Vậy làm thế nào mà chúng ta biết rằng có một điều gì đó đang ở bên ngoài ở đó, giống như một vấn đề khi mà chúng ta không thể nhìn thấy nó? Back in Life Tool 5, we sat down and we figured it out. Quay trở lại công cụ số 5, chúng ta ngồi xuống và chúng ta tìm ra nó. We used clear thinking to examine all its aspects. Chúng ta sử dụng cái tư duy rõ ràng để kiểm tra, xem xét tất cả các khía cạnh của nó. So I looked into the sink. Vì vậy mà tôi nhìn vào cái bồn rửa. I looked into that drain and I thought, gosh, the water won't go down.
Và tôi nhìn vào cái ống thoát nước, cái cống thoát nước, và tôi nghĩ trời ơi, cái nước nó không có chảy xuống dưới. Then I deduced, something must be blocking it. Và có lẽ là tôi đã làm cái gì đó, có cái gì đó nó đang bị nghẹt. Maybe it was just like the last time when I found a hairball in there. Giống như lần trước á, thì khi mà nước bị nghẹt như vậy thì tôi đã tìm thấy một cái búi tóc ở trong đó. So we confirmed what we figured out by looking at the necessary relationships. Vì vậy chúng ta đã xác nhận những cái gì mà chúng ta đã tìm ra bằng cách là mình xem xét các mối quan hệ cần thiết between all of those parts. Và giữa tất cả những cái phần đó. Like looking at the drain and saying, gosh, the water won't go down. Ví dụ như mình nhìn vào cống thoát và mình nói trời ơi, nước không có chảy xuống dưới. Deducing that something must be blocking it. Rồi mình suy luận rằng là hẳn là phải có một cái gì đó chặn nước lại. So all of those relationships need to be confirmed. Vì vậy mà tất cả các mối quan hệ đó là cần được xác nhận. So the first one we think about is, does the relationship between number 1 and number 3 work out? Và điều đầu tiên mà chúng ta nghĩ đến là cái mối quan hệ giữa cái câu số 1 và câu số 3 có xảy ra không? Well, it's true. It does seem that the drain is blocked. Đúng là sự thật là như vậy, Bôn, có vẻ như ống cống thoát nó đang bị tắc. Then you go to number 3, and then number 2. So, oh gosh, the drain looks blocked because the water won't go down. Và sau đó mình đi đến câu số 2 là trời ơi, ống cống bị tắc, là có nước nó không chảy xuống, có vẻ bị tắc, nên ống cống có vẻ bị tắc. Okay, and then I realized that it was probably blocked by all my hair. Và sau đó tôi nhận ra rằng có lẽ là nó đã bị tóc của tôi chặn nước lại. Because I can tell I don't have much left on my head. So, tôi có thể xác nhận điều này là bởi vì tôi không còn nhiều tóc trên đầu. So this was the clear thinking technique that we used back in Life Tool 5. Đây là cái kỹ thuật tư duy rõ ràng mà chúng ta có thể sử dụng lại trong công cụ cuộc sống số 5. To dissolve away that drain problem. Để mà là giải quyết cái vấn đề mà thoát nước đó. To dissolve away those things that we know are there but we cannot see are there. Để làm tan biến những cái thứ mà chúng ta biết là ở đó nhưng mà chúng ta không thể thấy là ở đó. So in this life tool we're almost ready to graduate. Vì vậy trong cái công cụ cuộc sống này chúng ta gần như là đã sẵn sàng để tốt nghiệp. We're almost ready to go to the third of the 4 stages in our problem solving evolution. Chúng ta gần như là đã sẵn sàng đi đến cái giai đoạn thứ 3 trong 4 cái giai đoạn của quá trình giải quyết vấn đề. The one that we call eating up problems with joy. Cái mà chúng ta gọi là mình giải quyết vấn đề với niềm vui, mình nuốt chửng vấn đề. So you can find the source of the problem dissolver technique that we're using in this life tool. Và bạn có thể mà tìm thấy là cái nguồn gốc của cái kỹ thuật giải quyết vấn đề mà chúng ta đang sử dụng trong cái công cụ cuộc sống này. It's found in the Asian Legacy Library. Nó được tìm thấy trong Thư viện Di sản châu Á. And we have a recent publication by the Diamond Cutter Classics called Emptiness Meditations. Và gần đây chúng tôi có một cái ấn phẩm do Diamond Cutter Classics xuất bản có tựa đề là Thiền định về tính không. So if you're hungry for more tools to dissolve away your problems, this book it was translated by Betts Greer and Geshe Michael. Nếu bạn khao khát có nhiều công cụ hơn để giải quyết vấn đề của mình, thì đây là cái cuốn sách mà được dịch bởi Betts Greer và Geshe Michael. It has an excellent collection of these problem dissolving tools. Cuốn sách nó chứa một bộ sưu tập tuyệt vời các công cụ giải quyết vấn đề. So I'm really stressing this word dissolving. Tôi thật sự nhấn mạnh cái từ tan biến, từ này tan biến. Because there's a very important piece here. Bởi vì nó có một cái mảnh ghép rất quan trọng ở đây. It's like the final step on the way to 100% all-day joy. Nó giống như cái bước cuối cùng trên con đường đạt đến 100% niềm vui cả ngày.
It's the habit we need to get into, which is dissolving away what we thought was there, but never was there in the first place. Đó là cái thái độ, đó là cái thói quen mà chúng ta cần phải có, đó là làm tan biến đi những cái vấn đề mà những cái gì mà chúng ta nghĩ là có ở đó nhưng chưa bao giờ ở đó ngay từ đầu. And we use clear thinking. Và chúng ta sử dụng cái tư duy rõ ràng. In this case, something called one or many. Trong trường hợp này, một cái gì đó được gọi là một hoặc nhiều. A solution called one or many to dissolve away problems. Một cái giải pháp được gọi là một hoặc nhiều để làm tan biến các vấn đề. So I'm going to examine it through a lens of feeling sick. Vì vậy tôi sẽ xem xét nó qua cái lăng kính của cái cảm giác mà bị bệnh. So this is very true. Last night, I woke up in the middle of the night and I was feeling awful. Điều này rất đúng. Tối hôm qua tôi thức dậy lúc nửa đêm và tôi cảm thấy rất là kinh khủng, rất là mệt. I had a weird fever and water was pouring off my head and my neck and my chest. Tôi bị một cái cơn sốt kỳ lạ và nước nó chảy ra từ đầu, từ cổ, từ ngực tôi. Like I just felt like something wasn't right. Và giống như ví dụ như là tôi cảm thấy là có một cái gì đó nó không ổn. And I started really to worry about what was going on. Và tôi bắt đầu thực sự lo lắng về những gì đang xảy ra. And it took a moment before I thought about the medicine that I needed to dissolve this problem away. Và cũng phải mất một cái khoảnh khắc đó, trước khi mà tôi nghĩ đến cái loại thuốc mà tôi cần để làm tan biến vấn đề này. So the medicine I'm talking about, it's not Tylenol. Cái loại thuốc mà tôi đang nói đến đó, nó không phải là thuốc Tylenol. I pulled out this life tool called the forest and the beads. Tôi đã lôi cái công cụ cuộc sống được gọi là khu rừng và chuỗi hạt này ra. You know, first though, I'll be honest, I wandered around thinking, oh, I feel terrible. I went outside to cool down. Tôi nói chung thực á, là cái suy nghĩ đầu tiên của tôi vốn là nó nghĩ đến cái việc là mình cảm thấy rất là tồi tệ và tôi đã đi ra ngoài để mà hạ cái nhiệt xuống. And so mostly at first when I was laying on the couch thinking about my fever, I was thinking I just wanted to go away. Vì vậy phần lớn đó vốn là lúc mà tôi đang nằm trên cái ghế dài và nghĩ về cái cơn sốt của mình, tôi nghĩ là tôi chỉ muốn đi ra ngoài thôi. So the first statement in to dissolve this problem, my first statement is take my fever. It cannot be a real problem. Vì vậy mà cái câu tuyên bố đầu tiên đó, để mà giải quyết vấn đề, cái câu đó của tôi nó là hãy chọn cái cơn sốt của tôi, nó không thể là một vấn đề thực. So I'm laying down there thinking, my fever is not a real problem. Vì vậy tôi nằm đó và suy nghĩ, cơn sốt của mình nó không phải là một vấn đề thực sự. Nó không thật. Oh yeah, my mind is fighting back saying yes it is. Tâm trí của tôi thì đang cố gắng mà nó nói chống lại, nó nói là nó là vấn đề thực sự. Okay, but it cannot be a real problem. Why? Nhưng nó không thể là một vấn đề thực sự. Tại sao? Because it's not one real problem. Bởi vì nó không phải là một vấn đề thực sự. Okay, we'll unpack that in a minute. Tôi sẽ giải thích nó trong một phút nữa. And the third statement is that nor is it more than one real problem. Và cái câu thứ ba đó thì nó là nó cũng không nhiều hơn một vấn đề thật sự. Okay, so of course my mind is fighting back. I got a real problem here. I might die. I'm thinking to myself. Và tất nhiên là tâm trí của tôi nó chiến đấu trở lại. Mình có một cái vấn đề thực sự ở đây, mình có thể chết. Tôi đang tự nghĩ như thế. And I honestly thought, what's my husband John going to do without me? Và tôi thật lòng nghĩ rằng là John chồng của mình sẽ làm gì nếu không có mình. Okay, but I do agree about this, that something cannot be more than one real problem
Nhưng mà tôi đồng ý về một cái điều rằng là một cái gì đó mà không thể nhiều hơn một vấn đề thực sự. It cannot be more than one real problem if it is not one real problem. Nó sẽ không thể nhiều hơn một vấn đề thực sự nếu nó không phải là một vấn đề thực sự. Okay, that's a little bit weird. Nó có vẻ một chút kỳ kỳ đây phải không ạ? So if something is not one real problem, Và nếu một cái điều gì đó nó không phải là một vấn đề thực sự, again, it cannot be more than one real problem. một lần nữa thì nó cũng không thể nhiều hơn một vấn đề thực sự. So, you know, it was all really funny to use this analysis when I was feeling feverish and sick. Và các bạn biết thật sự cũng khá là buồn cười, cũng thú vị khi mà mình sử dụng cái cách phân tích này trong khi mà mình đang ốm và sốt. So there's a clue right there. The fact that I was laughing sometimes, and sometimes I felt like I had a big problem. Và có một cái manh mối ở đó là thực tế là khi mà tôi cười phá lên tôi thỉnh thoảng tôi cảm thấy giống như là mình có một vấn đề lớn, mình gặp phải một vấn đề lớn. So, okay, I got my logical statement down. Vậy là tôi đã nhận được một cái câu tuyên bố hợp lý của mình. And now, before I go on to thinking I'm going to die again, I have to check to make sure I could dissolve it. Và trước khi mà tôi nghĩ rằng là mình sẽ chết một lần nữa đó, thì là tôi phải kiểm tra để chắc chắn rằng là tôi có thể giải quyết nó. So I have to check to make sure that my logic is correct. Vì vậy mà tôi phải kiểm tra để đảm bảo rằng cái logic của tôi là chính xác. So I have to look at statements number 1 and number 3, and do they agree? Vì vậy mà tôi phải kiểm tra cái câu số 1 và câu số 3 xem chúng có thống nhất với nhau hay không. Right? Okay. So my fever, it can't be a real problem. Vậy là tôi bị sốt và cái cơn sốt này nó không thể là một vấn đề thực sự. Okay. And it cannot be more than a real problem. Và nó cũng không thể nhiều hơn một vấn đề thực sự. So I think to myself, well, it kind of makes sense because aside from what I'm thinking about what the word real means. Thì tôi tự nghĩ nó cũng có lý, bởi vì ngoài những gì mà mình đang nghĩ thì là cái từ thực sự có nghĩa là gì? So my fever can't be a real problem because it's not one real problem and it's not more than one real problem. Và cơn sốt của tôi không thể là một vấn đề thực sự bởi vì nó không phải là một vấn đề thực sự và nó cũng không nhiều hơn một vấn đề thực sự. So then we look at statement number 2. Và sau đó chúng ta bắt đầu xem xét cái câu tuyên bố số 2. So we think if something is not statement number 2, then something can't be this is the statement number 2. If something can't be one problem, then it can't be statement number 3. It can't be more than one problem. Thì chúng ta nghĩ rằng là nếu một cái gì đó nó không phải là câu tuyên bố số 2 thì nó không thể là câu số 3. Thì cái câu số 2 nó là cái gì đó không thể là một vấn đề. Thì câu số 3 nó là thì nó không thể nhiều hơn một vấn đề. So really now I got to check to see, is my fever one problem? Is the way I'm feeling and the sickness I feel, is that one real problem? Và thật sự thì bây giờ tôi phải kiểm tra xem cái cơn sốt của tôi có phải là một vấn đề, cái cảm giác ốm của tôi có phải là một vấn đề thực sự hay không? So remember how we checked it with this thing. Và hãy nhớ là cách mà chúng ta kiểm tra nó là bằng thứ này. We looked at the parts. Chúng ta xem xét các bộ phận, các phần. Right, including the part where my mental image is pouring over it and making it into a pen like chocolate sauce pouring over it. Và đó phải bao gồm luôn cả cái bộ phận mà cái hình ảnh tinh thần của mình phủ lên nó, biến nó thành một cái bút giống như cái nước sốt sô cô la bao phủ lên nó. So I poured chocolate sauce like pen chocolate sauce over this thing. Vì vậy mà tôi đã đổ cái nước sốt sô cô la, ví dụ như nước sốt sô cô la cây bút lên trên cái vật hình trụ này. And a dog, he pours chew toy chocolate sauce over this thing. Và con chó thì nó đổ cái nước sốt sô cô la đồ chơi lên cái vật này.
So remember, we're talking about one, if there are parts of things, it cannot be one thing. Hãy nhớ rằng là chúng ta đang nói về một thứ. Nếu như có các phần của một sự vật thì nó không thể là một thứ được. Already by saying that I have an image that I'm pouring over this to make it into a pen. Bằng cách nói rằng là tôi có một cái hình ảnh mà tôi đang phủ lên cái vật này á, để biến nó thành một cây bút. I know there are parts. Tôi biết là có những cái phần, những cái bộ phận. So, what are the parts of my fever? Và một trong những cái bộ phận, những cái phần của cơn sốt của tôi. Well, there's the sweat on my forehead and neck and chest. Là có mồ hôi ở trên trán, trên cổ, trên ngực tôi. There's this upset feeling in my stomach. Và có cái cảm giác khó chịu trong dạ dày của tôi. There's this feeling of smallness. It's a medical term is called puny. Và có cái cảm giác cồn cào mà thuật ngữ y học gọi là puny. And then there's this big anxious feeling because I don't know what it is. Rồi có cái cảm giác lo lắng nhiều bởi vì tôi không biết đó là gì. Okay, so there are parts here. We agree, right? Được rồi ha. Ở đây nó có các phần rồi ha, các phần rồi, chúng ta đồng ý đúng không? Okay, so whenever we find there are parts, we know that there is not one real thing here. Vậy là bất cứ khi nào chúng ta tìm thấy các bộ phận của chúng á, thì chúng ta biết rằng nó không có một thứ thật sự ở đây. If something has parts, it is not real. Nếu một cái gì đó mà nó có các bộ phận thì nó không phải là thật. Everything in the world has parts. Mọi thứ trên cái thế giới á, nó đều có nhiều bộ phận, nhiều phần. That means that everything in the world is not, everything that exists is not real. Điều đó có nghĩa là mọi thứ trên đời, mọi thứ tồn tại thì đều không có thật. So last night, when I lay down to examine this problem of me having a fever, vì vậy mà đêm qua khi mà tôi nằm xuống để kiểm tra cái vấn đề mà tôi bị sốt, it's true I found all of these parts. Đúng là tôi đã tìm thấy tất cả các phần này, các bộ phận này. And I could not find one real problem. Và tôi không thể tìm thấy một vấn đề thật sự. To tell you the truth, my analysis put me to sleep. Nói thật với các bạn là phân tích của tôi đưa tôi chìm vào giấc ngủ. Okay, so the way I just went through this analysis, it's called the forest. Theo cái cách này thì tôi vừa làm một cái bài phân tích và nó được gọi là khu rừng. It's a code word for the idea of parts in space. Đó là một cái từ mật mã cho cái ý tưởng về các bộ phận trong không gian. So it looks like the forest is one thing, but when you look at it in detail, you can see many trees. Thì có vẻ như khu rừng là một thứ, nhưng mà khi bạn nhìn vào nó một cách chi tiết thì bạn có thể thấy có rất là nhiều cây cối ở đó. So my fever last night, vì vậy mà cái cơn sốt của tôi tối qua, it was exactly the same, not one real problem. Thì nó cũng hoàn toàn giống như vậy, nó không phải là một vấn đề thật sự. Because it had parts just like a forest. Bởi vì nó có các bộ phận, nó có các phần, nó giống như một khu rừng. So, and when I examined it, I could see that it was made of many parts. Và khi tôi kiểm tra nó, tôi có thể thấy rằng là nó được làm từ các nhiều bộ phận. And I never could find the real problem of feeling bad. Where did I really feel bad? Thì tôi không bao giờ có thể tìm ra vấn đề thực sự của cảm giác tồi tệ. Vậy thì cái cảm giác mà tồi tệ đó là nó ở đâu? Ở đâu ra? Finally, when I came to the end of my analysis, it all dissolved away and I fell asleep. Cuối cùng khi tôi kết thúc cái phần phân tích của mình thì tất cả đều tan biến và tôi chìm vào giấc ngủ. So this is an emptiness solution, a technique. Vì vậy đây là một giải pháp tính không, một kỹ thuật. It's a microscope lens called one or many. Đó là một cái thấu kính hiển vi
được gọi là một hoặc nhiều. And we use it to examine. I use it to examine, was my fever one real problem? Và chúng ta sử dụng nó để kiểm tra. Tôi sử dụng nó để kiểm tra cái cơn sốt của mình. Một vấn đề thật sự là And gì? really, it was the medicine that I used to dissolve my problem. Thực sự thì đó là cái liều thuốc mà tôi đã sử dụng để làm tan biến vấn đề của mình. Okay, but what if you're not convinced? Nhưng nếu bạn không bị thuyết phục thì sao? What if you can't get rid of the feeling of feverishness? Nó sẽ ra sao nếu như bạn không thể thoát khỏi cái cảm giác bị sốt? Let's go a little deeper into the idea of the word real. Bây giờ chúng ta hãy đi sâu hơn một chút vào cái ý tưởng của cái từ là thực sự. So in this case, are we talking about real in the sense of those Beyond Meat burgers? Trong cái trường hợp này, chúng ta đang nói về thực sự theo cái nghĩa của những cái thứ mà ngoài cái bánh mì kẹp thịt, cái bánh mì kẹp thịt. I love those Beyond Meat burgers there. We call them fake. Tôi thích những cái thứ mà ngoài cái bánh mì kẹp thịt này, vốn là cái mà chúng ta gọi là giả. That kind of real, what that means is that there's something that the fake meat is trying to be. Một cái loại thực sự nó có nghĩa là chúng là một cái thứ mà thịt giả nó đang cố gắng để trở thành. So this thing that is fake isn't what we normally think of as the real thing. Vì vậy cái thứ này là giả và nó không phải là những cái gì mà chúng ta thường nghĩ là thật. There's something out there that everybody agrees is meat. Có một cái gì đó mà ở bên ngoài kia mọi người đều đồng ý là thịt. And it comes from an animal. Và nó đến từ động vật. Một cái con vật nào đó. I was going to say, well, actually, some places now, fake meat is being grown in a factory too. Và thật ra bằng một cách nào đó mà một số nơi hiện nay họ bắt đầu nuôi thịt ở trong nhà máy, phát triển thịt trong nhà máy. But normally we think of meat as something that comes from an animal. Nhưng thông thường chúng ta nghĩ về thịt nó như là một cái gì đó mà nó đến từ động vật. Whereas we know fake meat comes from plants. Trong khi chúng ta biết thịt giả nó có nguồn gốc từ thực vật. It's made up. Nó được tạo ra. It was produced in a factory kitchen. Nó được sản xuất trong nhà bếp của nhà máy. It didn't come from an animal. Nó không đến từ động vật. So that's one sense of fake. Thì đó là một trong những cảm giác giả. We can think of fake or real in the sense of a movie. Hoặc là chúng ta có thể nghĩ về cái từ giả hoặc thật theo cái nghĩa của một bộ phim. Like I can get all caught up in a movie with my emotions. Ví dụ như tôi có thể bị cuốn vào trong một bộ phim với cái cảm xúc của mình. But it's still just a movie. It isn't real. Nhưng nó vẫn chỉ là một bộ phim, nó không thật. So yes, we are saying there is a similar meaning. Đúng là chúng ta đang nói rằng có một ý nghĩa tương tự. There's a similar meaning that I'm using here with the word real. Có một cái ý nghĩa tương tự mà tôi đang sử dụng ở đây với cái từ là thật sự. When I say real problem, khi tôi nói là một vấn đề thực sự, what I'm saying is it's something that looks one way, but the way it really thì những gì mà tôi đang nói là có một cái gì đó mà mình nhìn một chiều nhưng mà it's something that looks one way, but the way that it really exists is another way. Thì đó là một cái gì đó mà khi mà nó trông có vẻ theo một cách nhưng mà thực sự nó lại tồn tại theo một cách khác. So that's how we're looking at this word real when we talk about one real problem or more than one real problem. Vì vậy đó là cái cách
mà chúng ta nhìn vào cái từ thực sự khi mà chúng ta nói về một vấn đề thực sự hoặc là nhiều hơn một vấn đề thực sự. So what about my fever? How did that look one way but really exist another way? Vậy còn cái cơn sốt của tôi thì sao? Làm thế nào mà nó nhìn nó luôn là theo một cái cách nhưng mà thực sự nó tồn tại theo một cách khác? I really did feel sick. I know I wasn't dreaming. Tôi thật sự là cảm thấy buồn nôn. Tôi biết là mình không có mơ. I really went outside and I thought I might throw up. Tôi đã thực sự đi ra ngoài và tôi nghĩ rằng là có phải là mình bị nôn mửa. So I really felt that that was real. Và tôi thật sự cảm thấy cái điều đó nó là thật. So again, I'm just going to ask you to think about this. How Sukan, was một lần nữa. it that it looked one way but really existed another way? Sukan, tôi đề nghị bạn nghĩ về điều này ha, làm thế nào mà nó được nhìn thấy theo một cách nhưng mà nó thực sự tồn tại theo một cách khác. So let's look at it from the example of the IRS. Bây giờ chúng ta hãy xem xét nó từ cái ví dụ của IRS. You think about it and see if you can figure it out. Bạn nghĩ về nó và bạn có thể liệu có thể bạn tìm ra được nó. So this example called the IRS, it's called the Internal Revenue Service. Trong ví dụ này được gọi là IRS, tức là Sở Thuế vụ. It's like it is the tax department here in the United States. Nó giống như cục thuế ở Hoa Kỳ. So I can honestly say really that every tax department person I ever spoke to, they've been always so kind and so patient. Tôi có thể thành thật nói rằng mọi người ở cục thuế mà tôi từng nói chuyện với họ đó thì họ luôn tử tế và rất là kiên nhẫn. But it's really no joke here in the States. Many people feel a great dread inside them when they hear those words, IRS. Thật sự ở đây không có phải là chuyện đùa ở Hoa Kỳ. Nhiều người cảm thấy sợ hãi tột độ khi họ nghe đến những cái từ IRS. When I first came, I found out there's a whole industry around trying to steal money from people by pretending to be the IRS. Khi lần đầu tiên tôi đến đây, tôi phát hiện ra là có một cái ngành công nghiệp đang cố gắng ăn cắp tiền từ mọi người bằng cách là giả danh IRS. I used to get phone message saying, "This is the IRS. You need to contact us now." Tôi đã từng nhận được tin nhắn điện thoại nói rằng đây là IRS và bạn cần liên lạc với chúng tôi ngay bây giờ. I'd feel this, oh my God, there's a problem coming here. Oh no, JB, what should I do? Thực sự là tôi đã cảm thấy là ôi trời ơi, có một vấn đề đang xảy ra ở đây. Ôi không, JB, em phải làm gì đây? Of course, JB would laugh because, you know, he knew the story. It's just the IRS never makes a phone call to somebody, apparently. JB sẽ cười vì anh ấy biết cái chuyện này. IRS sẽ không bao giờ gọi điện thoại cho bất kỳ ai. So, have you guys ever got a letter in the mail or an email, say, for instance? Các bạn có bao giờ mà nhận được một cái lá thư hoặc một cái email, ví dụ chẳng hạn. You know, that something that you had to set aside before you could open it. Và bạn biết là một cái gì đó mà bạn phải đặt nó qua một bên trước khi bạn có thể mở ra xem. A letter that maybe said the IRS on it. Lá thư có thể ghi tên IRS trên đó. I know John and my husband John and I have had those. Tôi biết John, chồng tôi và tôi có nhận được những cái thứ đó. It's kind of a letter that we dread, but we know is important. Đó là một bức thư mà chúng ta sợ hãi, nhưng mà chúng ta biết nó là quan trọng. And we know really that we need to look at it as soon as possible. Và chúng tôi thật sự biết rằng là chúng tôi cần phải xem xét cái thư đó càng sớm càng tốt. But it has happened that, you know, we have had to put it aside, but still in our mind we're thinking about it and thinking about it. Nhưng mà cái điều đã xảy ra đúng là chúng tôi đã đặt nó sang một bên, nhưng mà trong tâm trí chúng tôi vẫn nghĩ về nó.
the more we have to wait to open it, the more we start to feel sick to our stomach. Chúng ta càng chờ đợi để trong cái việc mà mình mở nó ra xem thì chúng ta bắt đầu càng cảm thấy là cái nôn nao trong bụng. It's like, oh no, maybe we owe a lot of money. Nó giống như là không, có lẽ chúng ta nợ rất nhiều tiền. Or, oh no, maybe we're going to be audited. Hoặc là không, có lẽ chúng ta sẽ bị kiểm toán. And did we save all of those little purchase order slips? Thực sự thì chúng tôi đã lưu giữ lại tất cả những cái phiếu đặt hàng lặt vặt đó. It's like this feeling of dread, not knowing if what you might have done wrong. Cái cảm giác sợ hãi là mình không biết liệu mình có thể làm gì sai hay không. So it's like this big problem is brewing in the mind. Nó giống như một cái vấn đề lớn, nó đang hình thành trong cái tâm trí. And then the moment comes and you open the letter. Rồi cũng đến cái thời điểm mà bạn mở lá thư ra. And in that moment, you find out, my goodness, you actually overpaid your taxes. Và trong cái khoảnh khắc đó bạn nhận ra, ôi, mình đã thực sự là nộp tiền thuế nhiều hơn cái số tiền mà mình phải trả. And all of that dread, all of those crazy thoughts, even the size of the letter shrinks away. Và tất cả những nỗi sợ đó, tất cả những suy nghĩ điên rồ đó, ngay cả cái kích thước của lá thư nó cũng thu nhỏ lại. This heavy, heavy thing that feels like it's smothering me, causing my heart to beat really fast. It just goes away like a sigh. Thì cái thứ nặng nề này dường như là nó bóp nghẹt tôi, khiến tim tôi đập rất là nhanh, và rồi nó ra đi như một cái tiếng dài. It was a scary mental picture, a story I told myself. Đó là một cái bức ảnh tinh thần đáng sợ ha, một cái câu chuyện mà mình tự nói với chính mình. Because it was mistaken, it just melted away. Bởi vì đó là một cái sự sai lầm, một sự nhầm lẫn và nó chỉ tan ra. Because it was fake, it just melted away. Bởi vì nó là giả nên nó mới tan biến đi. It wasn't real. Nó không có thật, nó không thật. I was thinking I have a long history of these not real problems just melting away. Và tôi có một cái lịch sử dài về những cái vấn đề mà nó không thật và tan biến đi này. I used to have to babysit my 5 younger brothers. Tôi đã từng phải chăm 5 đứa em trai của mình. They teased each other so much. Các em của tôi thì trêu chọc nhau rất nhiều. One time when I was babysitting them, I heard this glass just crash to the floor. Một lần khi tôi đang trông các em thì tôi nghe thấy cái tiếng kính rơi xuống sàn nhà. Then I heard my brother Jerry say, "Oh, no, Chris!" Và rồi tôi nghe cái tiếng em trai Jerry của tôi nói, không, Chris. So my youngest brother Chris, he had a heart condition. Em trai út của tôi tên Chris thì bị bệnh tim. Sometimes he would just pass out. Đôi khi cậu bé bị ngất đi. Now, so when I heard that sound and I heard those words, và khi tôi nghe cái âm thanh đó, tôi nghe những cái lời nói đó, I had a big panic. Tôi đã rất hoảng loạn. I ran downstairs. I was thinking it must be the worst thing that could ever happen. Tôi chạy xuống cầu thang và tôi đã nghĩ rằng là điều tồi tệ nhất có thể xảy ra. And then just before I got to their door, và trước khi tôi đến cửa phòng của các em, I heard them giggling. Tôi nghe tiếng chúng cười khúc khích. And then I heard Jerry say, "You're in trouble now." Và tôi nghe Jerry nói, em gặp rắc rối rồi. And again, in a flash, that picture melted away that I had. Và một lần nữa, trong nháy mắt ra, cái bức ảnh của tôi mà tôi tạo ra đó nó tan biến mất. It was totally mistaken. It was an image.
nó hoàn toàn nhầm lẫn nó là một hình ảnh. It was a fake thing that my heart, my panic, all of those parts just went away like poof. Và đó là một cái thứ giả mà cái tim của tôi nè, cái sự hoảng loạn của tôi nè, tất cả những cái phần đó nó biến mất đi như bùm. Chris wasn't dead. The problem wasn't real. Chris chưa chết và vấn đề không có thật. So this is the real meaning of emptiness. Đây là ý nghĩa thật sự của tính không. The problem that I thought was there never ever was. Vấn đề mà tôi nghĩ là ở đó thì chưa bao giờ ở đó. My mind manufactured it like fake meat. Tâm trí của tôi sản xuất ra nó giống như là thịt giả vậy. It was so fake. There was nothing real about it at all. Nó quá giả, nó không có chút gì thật ở đây cả. Không có chút. Out of a few parts, the sound of a glass crashing. Nó có một số phần ở đây ha, đó là cái âm thanh mà của cái tiếng kính vỡ, va chạm. My brother's words. Lời nói của em trai tôi. My sensitivity towards my brother's heart condition. Out of all of those parts, I created a problem. Sự nhạy cảm của tôi đối với bệnh tim của em trai tôi, thì trong số tất cả những phần đó tôi đã tạo ra một vấn đề. I put chocolate sauce on top of something. Tôi đổ cái nước sốt sô-cô-la lên một cái thứ gì đó. Okay, so here's how we use Life Tool 9. Như vậy thì ở đây đây là cái cách mà chúng ta sử dụng cái công cụ cuộc sống số 9. We take a problem, just like sickness or the IRS letter or like my little brother. Chúng ta chọn cái vấn đề như là bệnh tật nè, rồi cái lá thư của IRS hoặc là cái câu chuyện về em trai út của tôi. And then we dissolve them into their parts first, right? Và sau đó là chúng ta làm tan biến chúng đi thành các bộ phận của chúng. So that we can come to the emptiness of the problem, the poof, nothing's there. Để chúng ta có thể đi đến cái tính không của vấn đề, cái bằng chứng là không có gì ở đó. So what are the parts of the IRS letter? Như vậy thì cái lá thư của IRS bao gồm những phần nào? We can say the writing and the white envelope. Chúng ta có thể nói là cái văn bản nè, rồi cái phong bì trắng nè. And the return address. Và địa chỉ mà gọi là gửi hồi âm lại cái lá thư. But really the most important part was the picture in my mind that was gluing the parts together. Nhưng thực sự cái phần quan trọng nhất là cái hình ảnh trong tâm trí của tôi, đó là việc mà mình dán các bộ phận lại với nhau. If I didn't glue the parts of the letter together the way I did, nếu tôi không dán các phần của bức thư lại với nhau như cách mà tôi đã làm, or glue the sound parts of my younger brothers playing together the way they were, hay là dán những các phần âm thanh của những đứa em tôi đang chơi với nhau theo cách của chúng, those two problems would never have existed. Thì hai vấn đề đó sẽ không bao giờ tồn tại. And when I examined my feverish sickness at night, và khi tôi kiểm tra cái cơn sốt vào ban đêm của tôi, and I looked at it from the point of view of one real problem or more than one real problem, và tôi đã thực sự nhìn nó từ quan điểm của một vấn đề thực sự hoặc là nhiều hơn một vấn đề thực sự. That too dissolved away so nicely that I could go to sleep. Và hai cái đó nó đã tan biến thật dễ dàng để tôi có thể đi ngủ lại. So there's all this in this image here. Và tất cả những điều này nó nằm trong cái hình ảnh ở đây. The whole thing is that I glued those parts together. Toàn bộ là cái việc mà tôi đã dán các bộ phận lại với nhau. A child or a dog looking at that white envelope, they wouldn't have had any worry in their mind. Một đứa trẻ hay là một cái con chó nhìn vào chiếc phong bì màu trắng đó thì chúng sẽ không có bất kỳ lo lắng nào trong tâm trí. The idea of IRS and what it might mean has
means nothing for them. There's no mental image for Cái it. ý tưởng về cái IRS là rồi cái ý nghĩa của nó đó thì nó chẳng có ý nghĩa gì đối với lại trẻ con hay là con chó, nó không có một hình ảnh tinh thần nào ở đây cả. My little brother's seeds, they were just gluing together a package of joyous fun. Giống như là về những người em trai út của tôi đúng không? Chúng chỉ đang gắn kết lại với nhau và đang tận hưởng cái niềm vui. Okay, now here's a really, really important point. Và bây giờ là một cái điểm thật sự quan trọng. Because the IRS problem and my little brother problem are images and my sickness is an image. Bởi vì cái vấn đề mà IRS, vấn đề về em trai út của tôi, nó là những hình ảnh. Cái vấn đề bệnh tật của tôi là một hình ảnh. Because of that, I can fix them. Và bởi vì điều đó nên tôi có thể sửa chữa chúng, khắc phục chúng. A real audit letter isn't a real problem if it has parts. Một cái lá thư kiểm toán thật sự không phải là một vấn đề thật sự nếu như nó có các bộ phận. The thing is that there's no right way that parts actually go together. Thứ mà không có cách nào đúng để mà các bộ phận này thật sự đi cùng nhau. Right? There's just the way that my mind and your mind and the dog's mind glue different pictures on them. Điều đó là đúng đó Bung, là chỉ là cái cách mà tâm trí của chúng ta, tâm trí của bạn, tâm trí của tôi, tâm trí con chó dán những bức tranh lại lên chúng. So fear can turn to laughter when we put the parts together differently. Vì vậy mà cái nỗi sợ hãi nó có thể chuyển thành tiếng cười khi mà chúng ta ghép các bộ phận lại với nhau theo những cách khác nhau. So I'm just going to say it again. Everything that exists. Tôi sẽ nói lại một lần nữa là mọi thứ mà tồn tại. Everything that exists has parts. So everything that exists can't be a real problem. Mọi thứ tồn tại đều có các bộ phận. Vì vậy, mọi thứ tồn tại không thể là một vấn đề thật sự. We make the problem up with the pictures that come from our seeds. Chúng ta tạo ra vấn đề với những cái bức tấm cái hình ảnh đến từ hạt giống của chúng ta. And the great news is that every problem we ever met, we can melt away. Và một cái tin tuyệt vời là mọi vấn đề của chúng ta mà chúng ta từng gặp thì chúng ta có thể làm tan nó ra. We can dissolve away using the life tool, the forest and the beads. Chúng ta có thể làm tan biến vấn đề bằng cách sử dụng cái công cụ là khuôn rừng và chửi hạt. So we're almost getting to the very exciting bit, how it's possible to create real masterpieces. Vì vậy là chúng ta gần như là đang rất là phấn khích về việc là làm thế nào mà mình có thể tạo ra kiệt tác thực sự. Just one more thing. Thêm một điều nữa. So everything that I just talked about using the emptiness solution called one or many. Tất cả những gì mà tôi vừa mới trình bày về việc sử dụng giải pháp tính không được gọi là một hoặc nhiều. We've been using it to dissolve away parts in space. Và chúng ta sử dụng nó để mà làm tan biến các bộ phận trong không gian. This is the forest metaphor. Đây là phép ẩn dụ về khu rừng. The static one, the thing that's made, looks like one thing, but it's made of many things. Một cái thứ tĩnh là một cái thứ mà được tạo ra trông giống như một thứ nhưng mà nó được tạo ra bởi nhiều thứ. Now we need to look at the string part of this emptiness tool. Bây giờ chúng ta cần xem xét cái phần chuỗi của cái công cụ tính không này. How we dissolve problems that appear over time. Làm thế nào mà chúng ta có thể là làm tan biến các vấn đề xuất hiện theo thời gian. This is like the cracks in our roof that appear to be like a present problem. Điều này nó giống như là những cái vết nứt mà trên mái nhà của chúng ta nó xuất hiện giống như một vấn đề hiện tại. If my ceiling isn't leaking yet, maybe they're a future problem.
Nhưng mà nếu trần nhà của tôi mà chưa bị dột á, thì có thể chúng là một vấn đề trong tương lai. That could become a present time problem when my ceiling does start to leak. Và nó có thể trở thành một vấn đề ở thời hiện tại khi mà trần nhà của tôi bắt đầu bị dột. And wait a minute, didn't the cracks have to happen in the past before I noticed them? Và hãy đợi một chút ha, chẳng phải là những cái vết nứt đó đã xảy ra trong quá khứ trước khi mà tôi nhận thấy chúng sao? So we're looking at these strange issues like cracks and leaks from the past, present, and future. Do they overlap? Vì vậy mà chúng ta đang xem xét ha, những cái vấn đề kỳ lạ này ha. Ví dụ như là vết nứt và cái dột từ trong quá khứ, hiện tại và tương lai, chúng có chồng lên nhau hay không? And in real life, like, does a medicine that a mom took when she was pregnant become a heart? When does that become a heart problem for a child? Và trong cuộc sống thực, ví dụ như cái loại thuốc mà người mẹ uống trong khi mang thai, liệu cái thuốc đó có trở thành vấn đề về tim mạch của một đứa trẻ hay không? Or when does something like a childhood fever stop a heart's child from growing at the same rate as their body? Hoặc là ví dụ một cái như là những cái cơn sốt của cái thời thơ ấu thì liệu nó có ảnh hưởng đến tim của một đứa trẻ, nó ngăn cản tim phát triển cùng với tốc độ của cơ thể trẻ hay không? So how does something from a past event affect something yet to come? Vậy làm thế nào mà một cái gì đó từ một cái sự kiện trong quá khứ nó ảnh hưởng đến một cái gì đó chưa xảy ra? So this is where we use the string of beads to represent a problem over time. Và đây là nơi mà chúng ta sử dụng cái chuỗi hạt để biểu thị, để đại diện cho một cái vấn đề theo thời gian. So the thing is, we can think of the past, present, and future as parts of the problem. Một cái điều ở đây Bôn là chúng ta có thể nghĩ về cái quá khứ, hiện tại và tương lai như là các bộ phận của một vấn đề. Okay, so you know the drill, right? Và bạn biết cái sự thật đúng không ạ? If a problem has parts, it cannot be real. Nếu một vấn đề có các bộ phận thì chúng không thể là thật. Real in the sense that it has to be the way you see it, or it has to be the way it is. Thật theo cái nghĩa là nó phải theo cái cách mà bạn nhìn thấy nó, hoặc là theo cái cách mà như nó là. Real in the sense that it's not just made up by my mind. Thật theo cái nghĩa là nó không phải là do tâm trí của tôi tạo ra, tưởng tượng ra. Like the story of the IRS letter, that was just made up by my mind. Giống như cái câu chuyện về cái bức thư của IRS là do tôi tự tưởng tượng ra. My mind gluing all those parts together in a particular way. Tâm trí của tôi nó đã gắn kết các bộ phận đó lại với nhau theo một cái cách cụ thể. So in this life tool, we're teaching you this one thing, this very important one thing. Và trong công cuộc sống này, chúng tôi đang dạy bạn một điều, và đây là một cái điều rất quan trọng. Learn to make your problems dissolve. Là học cái cách làm cho các vấn đề của bạn tan biến. Let the audit letter dissolve into nothing as the picture of the refund check arrives to replace it. Hãy để cái bức thư kiểm toán tan biến thành hư vô, và hình ảnh mà của tờ sách hoàn tiền đến để thay thế nó. Learn to make a disaster like the perception of my younger brother's death dissolve into laughter. Học cái cách mà chúng ta làm cho một cái thảm họa như cái nhận thức về cái chết của em út của tôi biến thành tiếng cười, tan biến thành tiếng cười. Okay, now something really important. Bây giờ một cái điều thật sự quan trọng. This doesn't mean that I can just pretend a problem was never there. Điều này liệu có phải là điều này nó không có nghĩa là tôi có thể giả vờ là một vấn đề không có ở đó. And it doesn't mean that I can make a problem disappear by just thinking that it's made of pieces. Nó cũng không có nghĩa là tôi có thể làm cho vấn đề biến mất bằng cách chỉ nghĩ rằng là nó được tạo ra từ những cái mảnh ghép.
right? Okay, so whether that's in a single space or a progression over time. Cho dù là đó là trong một cái không gian duy nhất hay là nó diễn tiến theo thời gian. What it does mean is this. Ý nghĩa của nó là như thế này. It means that we absolutely must learn to recognize that anything that has parts is being glued together by us. Nó có cái nghĩa luôn là chúng ta hoàn toàn phải học cái cách nhận biết rằng bất cứ thứ gì mà có các bộ phận là do chúng ta đang ghép các mảnh ghép lại với nhau. It's being made up. Nó đang được tạo dựng nên. By us, by me, by my pictures. Bởi chúng ta, bởi tôi, bởi những hình ảnh của tôi. By my unique pictures coming from my unique mixture of seeds. Bằng những cái hình ảnh độc đáo mà nó đến từ những cái hỗn hợp hạt giống độc đáo của tôi. So it's this very important step that you need to take. Và đây là cái bước quan trọng mà bạn cần phải thực hiện. If you want to move on up to create a masterpiece. Nếu bạn muốn tiến tới để tạo ra một kiệt tác. If you don't remember anything else but this one thing. Nếu bạn không nhớ bất kỳ điều gì khác thì nhưng mà ngoài cái điều này. Then learning to dissolve your problems. Thì hãy học cái cách mà gọi là làm tan biến cái vấn đề của bạn. If you learn that one thing, we've done a good job. Thì nếu bạn đã học được cái điều đó thì chúng ta đã hoàn tất một cái công việc tốt. So what are you going to do now whenever you hear the word problem? Vậy thì bây giờ bạn sẽ làm gì mỗi khi mà bạn nghe thấy từ vấn đề? I'm going to think about the forest and the beads. Tôi thì sẽ nghĩ đến cái khu rừng và chuỗi hạt. I'm going to dissolve away my problems. Tôi sẽ làm tan biến các vấn đề của tôi. So that in examining this way, I can become ready to create a masterpiece. Và khi kiểm tra theo cái cách này thì tôi có thể sẵn sàng để tạo ra một kiệt tác. Well, thank you for joining me in this life tool number 9. Cảm ơn các bạn đã tham gia cùng tôi trong công cụ cuộc sống số 9 này. Yeah, and thank you, Emily, Sugang, and Lan. Cảm ơn Emily, Sugan và Lan. And we'll see you in life tool 10. Và chúng tôi sẽ gặp lại bạn trong công cụ cuộc sống số 10. Bye now. Xin chào tạm biệt.
Hi, this is Geshe Michael Roach. Welcome back to Advanced Level Number 1. Xin chào, tôi là Michael Roach và chào mừng các bạn quay trở lại với khóa cấp độ 1 nâng cao. And today I'm teaching with three of my best friends. Hôm nay tôi sẽ dạy với cùng 3 người bạn tốt của tôi. They are some of the most awesome teachers of DCI in the world. Họ là trong số những giáo viên mà tuyệt vời nhất của DCI trên thế giới. We're going to cover life tool number 10. Chúng tôi sẽ cùng nhau dạy công cụ cuộc sống số 10. This life tool has two parts really. Công cụ cuộc sống này nó bao gồm 2 phần. The first part is eating up your problems with a lot of fun. Phần đầu tiên là mình nuốt chửng vấn đề với nhiều niềm vui. And the second part is stepping up to a higher fight. Và phần thứ hai là chúng ta bước vào một cái cuộc chiến lớn hơn, cao hơn. So let me introduce my three colleagues for today. Bây giờ hãy để tôi giới thiệu 3 cái đồng nghiệp của tôi ngày hôm nay. First, we're going to have Allison Zhou from Shenzhen, China. Đầu tiên chúng ta sẽ có Allison Zhou đến từ Thẩm Quyến, Trung Quốc. Allison is a professor at SCIM, the DCI Teacher Training College. Allison là giáo sư tại trường SCIM, trường đào tạo giảng viên DCI. She and her partner Stanley Chen are also really cool startup entrepreneurs. Cô ấy và người bạn đời của cô ấy là Stanley Chen họ là những nhà doanh nghiệp khởi nghiệp rất là tuyệt vời. They've used the seed principles to start several very successful companies like Classic Soft Power and Pure Gold. Họ đã sử dụng những nguyên tắc hạt giống để mà khởi nghiệp những cái công ty rất là thành công như là quyền lực mềm kinh điển và Pure Gold. I really like their Classic Soft Power program. Tôi thật sự thích cái chương trình mà quyền lực mềm kinh điển của họ. It's an 18-month elite training program for business leaders. Đó là một cái chương trình đào tạo ưu tú mà kéo dài 18 tháng dành cho những nhà lãnh đạo doanh nghiệp. And the goal of that program is to create what Chinese language calls jinsa. Và cái mục tiêu của cái chương trình đó là tạo ra cái mà tiếng Hoa nó được gọi là jinsa. Jinsa means this kind of special, super successful business people who also understand the ancient classics very well. Jinsa có nghĩa là một loại người kinh doanh siêu thành công đặc biệt và cũng là người rất là hiểu rõ cái kinh điển cổ xưa. And their Pure Gold translation company. Và công ty mà phiên dịch mà Pure Gold của họ. They translate thousands of talks every year for all kinds of organizations. Họ đã phiên dịch hàng ngàn cái buổi diễn thuyết hàng năm ở cho các tổ chức khác nhau. And they're also translating the ancient classics of China. Và họ cũng dịch những cái tác phẩm kinh điển cổ xưa của Trung Quốc. My second guest is John Foley. Khách mời thứ hai của tôi là John Foley. John Foley has been one of the lead pilot of the Blue Angels, very elite fighter pilot team. John Foley là một trong những phi công chính của đội Thiên Thường Xanh, là một cái đội phi công chiến đấu rất ưu tú. If you ever saw the Top Gun movie, nếu bạn đã từng xem cái bộ phim là Phi công siêu đẳng, the person flying the plane is not really Tom Cruise. Thì cái người mà đang lái chiếc máy bay không phải là diễn viên Tom Cruise thật sự. It's our friend John Foley. Mà là người bạn đóng thế của chúng ta, John Foley. He's not just a famous pilot. He also graduated from one of the best business schools in the United States. Anh ấy không chỉ là một phi công nổi tiếng, anh ấy còn là tốt nghiệp từ một trong những trường kinh doanh nổi tiếng nhất của Hoa Kỳ. He's been a Sloan Fellow, which is a very high position at the Stanford School of Business. Anh ấy là nghiên cứu sinh Sloan, có vị trí rất là cao tại trường kinh doanh Stanford. He gives talks all over the world almost every day to very large groups of famous people. Anh ấy diễn thuyết khắp nơi trên thế giới hầu như là mỗi ngày cho những cái nhóm lớn của những người nổi tiếng. He's a best-selling author. Anh ấy là tác giả của sách bán chạy nhất. I remember one time I went to the airport and I was getting a coffee in the bookstore and I saw there's
friend John's book everywhere. Và tôi còn nhớ một lần á, khi tôi đến sân bay, tôi có mua một cái ly cà phê ở trong cái cửa hàng sách và tôi nhìn thấy sách của bạn tôi John ở khắp mọi nơi. He and his wife Carol also run a foundation. Anh ấy và vợ anh ấy là Carol cũng điều hành một cái quỹ từ thiện. They have a cool system. Every time John gets paid to give a talk, he will encourage the person paying him to donate to a charity. Họ có một cái hệ thống tuyệt vời. Mỗi lần mà John nhận được cái phí diễn thuyết á, anh ấy sẽ khuyến khích cái người mà trả phí cho anh ấy là đóng góp một ít vào từ thiện. And together, John and Carol Foley have donated to over 400 charities. Và cùng với nhau, John và Carol đã hoàn toàn đóng góp những cái quỹ từ thiện đó cho hơn 400 tổ chức từ thiện khác trên thế giới. My third guest is Peter Myrtle from Austria. Và người khách mời thứ ba của tôi là Peter Myrtle đến từ Áo. He was employed for 5 years in international corporate finance. Anh ấy đã làm việc trong 5 năm trong một cái tổ chức, một cái tập đoàn tài chính quốc tế. He spent 14 years in business development for a large IT company in Germany and Scandinavia. Anh ấy có 14 năm làm việc trong mảng phát triển kinh doanh cho một cái công ty IT lớn ở Đức và Scandinavia. He was actually an extremely important part of the very first DCI events in Europe in 2010. Anh ấy thật sự là một phần cực kỳ quan trọng trong các sự kiện DCI đầu tiên ở châu Âu vào năm 2010. With his wife, Maria Myrtle. Và cùng với vợ của anh ấy là Maria Myrtle. They have co-founded Diamond Cutter Corporate. Họ cùng sáng lập ra công ty Diamond Cutter. The Gold Clubs. Câu lạc bộ vàng Gold Club. And ACI DACH and Russia. Và ACI DACH Nga. Peter is featured in a new YouTube channel. Peter đã phát triển một cái kênh YouTube mới. It's called Meditate with Peter. Được gọi là thiền định cùng với Peter. Which is fun ways to fall in love with your mind by learning how to focus. Đó là một cái cách, là những cái cách rất là thú vị để mà mình yêu tâm trí của mình bằng cách học, cách tập trung. So I'm going to lead off with a little introduction and then our three speakers will join. Tôi sẽ bắt đầu bằng một cái đoạn giới thiệu ngắn, sau đó thì ba diễn giả của chúng ta sẽ tham gia. So when I was a student at Princeton, khi tôi còn là sinh viên của trường đại học Princeton, I heard about a special school in the Himalaya Mountains. Tôi có nghe nói về một cái trường đặc biệt ở núi Himalaya. And I actually went to a very famous part of Princeton called Woodrow Wilson School. Thực sự là tôi đã đến một khoa nổi tiếng của trường đại học Princeton là trường Woodrow Wilson. This is a very elite school for training diplomats. Thì đây là một cái trường rất là ưu tú về cái việc đào tạo. And I asked permission to go to the Himalayas through the school. Và tôi đã xin phép đi đến Himalaya thông qua trường. And they approved it, and I went to the Himalayas. Và họ đã chấp thuận điều đó và tôi đã đi đến Himalaya. And I studied at a special institute for about 6 months. Và tôi đã học ở một cái viện đặc biệt trong khoảng 6 tháng. Then I had to come back to the United States to finish my degree. Và sau đó thì tôi phải quay trở về Mỹ để mà hoàn tất cái bằng đại học của tôi. And I asked my teachers, are there any famous teachers of this ancient wisdom who are living in United States? Và tôi đã hỏi những người thầy của tôi là liệu có một cái vị thầy nổi tiếng nào mà có trí tuệ cổ xưa này mà đang sống ở Mỹ không? They said, oh, there's just one, very great one. Họ nói rằng là có một cái vị thầy rất là tuyệt vời. Then I asked, where does he live? You know. Và tôi hỏi là thầy ấy sống ở đâu? They said he lives in a place called New Jersey. Họ nói thầy sống ở một cái nơi được gọi là New Jersey. And you know, Princeton is in New Jersey. Và các bạn biết trường đại học Princeton là ở New Jersey. So I found out that just by driving less than 1 hour, I can take classes from one of the greatest scholars of the ancient wisdom in the whole world. Và tôi phát hiện ra là chỉ cần lái xe chưa đến 1 giờ thì tôi có thể tham dự những cái lớp học của một trong những học giả vĩ đại nhất về trí tuệ cổ xưa trên toàn thế giới. Then I was very nervous to meet him. I made an appointment to meet him. Và tôi rất là lo lắng khi gặp thầy. Tôi đã xin một cái cuộc hẹn với thầy. He said, I will talk to you after my class, so you can come to the class also.
Thầy nói rằng là tôi sẽ nói với chuyện với em sau lớp học và em có thể đến tham dự lớp học luôn. But he was a very, very tough man. Nhưng thầy là một cái người rất là cứng rắn, rất là cứng cỏi. He said, be on time, don't be late. Và thầy nói rằng hãy đúng giờ, không được trễ. Then on that day, there was a terrible, huge snowstorm. Và vào cái ngày hôm đó lại có một cái trận bão tuyết khủng khiếp. Almost the roads are closed, Hầu như các con đường đều đóng cửa. But I took a risk. I drove the car in the snow. I got there, but I was late. Nhưng mà tôi đã đánh liều, tôi đã lái xe trong tuyết và tôi đã đi đến đó nhưng mà tôi bị trễ. And he gave me his famous scowl, which he gave me for 25 years. Và thầy đã cho tôi một cái câu mày như thế này mà thầy đã cho tôi cái câu mày này trong 25 năm. He had been in a car accident earlier. Trước đó thì thầy đã từng bị tai nạn xe hơi. And he hit his throat on the windshield. Và thầy đã đập cổ họng vào trong cái kính chắn gió. So when he talks, he always talks like Star Wars. Và khi thầy nói chuyện thì thầy luôn luôn nói giống như trong phim Chiến tranh giữa các vì sao. You are late to the class. Con đến lớp trễ. I said, I'm so sorry, it's a snowstorm, Và tôi nói là con xin lỗi nhưng mà vì có bão tuyết. Sit down. Sit down, ngồi xuống. Then I sit down. I'm so scared, Và tôi ngồi xuống môn tôi rất là sợ. Then he gave a beautiful class, Và thầy đã cho một bài giảng tuyệt vời. And after the class, I remember one thing. Và sau lớp học thì tôi còn nhớ một điều. The students were so scared of him and they're so respectful of him. Các học viên thì rất là sợ thầy và họ rất là kính trọng thầy. And they all stand up very respectfully, very quietly. They go to the door very quietly. They leave with great respect. Và tất cả họ đứng lên một cách rất là kính trọng, rất là lặng lẽ và họ đi ra cửa cũng rất là im lặng, họ rời đi với một cái sự tôn kính. Then he said, "Okay, come to my room." Và rồi thầy nói, được rồi, đến phòng của thầy. So I went to his room. I was so scared. Và tôi đã đến phòng thầy, tôi rất là sợ. Sit down. Ngồi xuống. I'm looking at him. I'm shaking, Và tôi nhìn thầy, thật sự là tôi run. And I'm thinking that now the first word he says to me, traditionally in the ancient books, it's very, very important. Và tôi nghĩ môn là cái lời đầu tiên mà thầy nói với tôi theo truyền thống trong những cuốn sách cổ thì nó sẽ rất rất là quan trọng. So I'm waiting for the first word from the teacher. I didn't know at that time I will stay with him for 25 years in the same house. Và tôi chờ đợi cái lời đầu tiên thốt ra từ miệng của người thầy. Vào cái thời điểm đó thì tôi không biết rằng là sau này tôi sẽ sống với thầy trong 25 năm trong cùng một ngôi nhà. Steve, you ready with my photo? Yeah, and he asked me one thing, the first word from his mouth. Và thầy đã hỏi tôi một điều, 4 cái lời đầu tiên mà thốt ra từ miệng thầy á. Did you see Muhammad Ali knock that guy out yesterday? Con có xem cái cảnh mà Muhammad Ali hạ knock out cái anh chàng này tối hôm qua không? Then I'm so shocked, Và các bạn biết không là tôi bị sốc, quá sốc. Here's the great teacher of ahimsa, non-violence. Thầy là một người thầy vĩ đạo về hinsa, môn lập phi bạo lực. Did you see him hit that guy, knock him out last night? Con có thấy cái anh chàng này đấm cái anh chàng kia vào tối hôm qua không? Then I completely didn't know what to say. I'm just looking at him like, what? Và tôi hoàn toàn không biết phải nói gì. Tôi chỉ nhìn thầy như thể là sao ạ? Then he said, not only he knocked him out. Và rồi thầy nói là không chỉ là anh ta hạ gục anh chàng này. Think about it. The guy he knocked out is the number one world champion. Hãy nghĩ về điều này. Cái anh chàng mà anh ta hạ knock out lại là cái nhà vô địch số 1 thế giới. The boxer standing up is Muhammad Ali. Cái anh chàng võ sĩ đang đứng là Muhammad Ali. At that time he's 22 years old. Vào thời điểm đó anh ta chỉ mới 22 tuổi. He's just a kid, Anh ta chỉ là một đứa trẻ. And he got into the ring with the most dangerous man in the world. Anh ta đã bước lên cái sàn đấu với một người đàn ông nguy hiểm nhất thế giới.
Many people thought he will die that night, Nhiều người nghĩ rằng anh ta sẽ chết trong tối hôm đó. Then they start to fight, Và rồi họ bắt đầu đánh nhau. In 1 minute and 44 seconds, he knocked the guy down. Và chỉ trong 1 phút 44 giây, anh ta đã hạ cái anh chàng võ sĩ kia, hạ gục anh chàng võ sĩ kia. Then in the boxing custom, when you knock somebody down, thì trong cái phong tục của boxing á, thì khi mà bạn hạ gục một người nào đó, you're supposed to go stand in the corner. thì bạn phải đi đến một cái góc của sàn đấu. If you don't get in the corner, it's possible you will be disqualified. You will lose the fight. Thì nếu mà bạn không đi đến cái góc sàn đấu á, thì có khả năng là bạn sẽ bị loại và bạn sẽ bị thua cuộc. And if I am this young man, và nếu tôi là anh chàng võ sĩ trẻ này á, if I knock down the world champion, nếu tôi hạ gục nhà vô địch thế giới, I will go to the corner and I will wait for the count. thì tôi sẽ đi đến cái góc và tôi sẽ chờ cái tiếng đếm. Count means in boxing, the judge will come to the boxer who fell down. Thì trong cái quyền Anh á, thì cái tiếng đếm có nghĩa là trọng tài sẽ đi đến cái người võ sĩ mà đang bị gục ngã đó. And the judge will start to count very loud. 1, 2. Và người trọng tài sẽ bắt đầu đếm rất là lớn á. 1, 2. Then if you cannot get up by 8 or 10, you lose. You lose. Và nếu bạn không thể nào đứng dậy trong vòng từ 8 đến 10 tiếng đếm thì bạn sẽ bị thua cuộc. So if I am this young man, thì nếu tôi mà là chàng võ sĩ trẻ này á, I will go to the corner. tôi sẽ đi đến cái góc. I will pray this guy doesn't get back up. Và tôi sẽ cầu nguyện là anh chàng này đừng có đứng dậy. Đừng có đứng dậy. If he doesn't get back up, I am the world champion. Nếu anh ta không đứng dậy thì tôi sẽ trở thành nhà vô địch thế giới. Also, this guy is extremely dangerous. Và cái người đàn ông này lại là cực kỳ nguy hiểm. He beat the last world champion in 1 minute with one punch. Anh ta đã đánh gục cái nhà vô địch thế giới chỉ trong 1 phút bằng một cái cú đấm. Then if I'm this young man, I will pray he doesn't get back up. And I will pray I can get the world championship. Và nếu tôi là anh chàng võ sĩ trẻ này, tôi sẽ cầu nguyện là để cho người võ sĩ kia không đứng dậy và tôi sẽ mong là tôi sẽ đạt được chức vô địch thế giới. But Muhammad Ali, you can see here, he did not go to his corner. Nhưng mà Muhammad Ali mà như bạn thấy trong cái ảnh ở đây, anh ta đã không đi đến cái góc sàn. He actually broke the rule. He's supposed to go to the corner. Anh ta đã phá cái vở của quy tắc, lẽ ra anh ta phải đi đến góc sàn đấu. Then he stand over the champion. He say, "Get back up! Get back up! Come on, fight! Come on, get back up!" Anh ta đã đứng bên cạnh cái người võ sĩ kia, bôn bạn ta nói là hãy đứng dậy đi, tiếp tục chiến đấu nào, hãy đứng dậy. He's having fun with the most dangerous man in the world. Come on, let's have fun. Let's fight some more. Come on. Anh ta nói anh ta rất là vui với cái người đàn ông nguy hiểm nhất thế giới này, bố mắt. Hãy đứng dậy, vui mà, chúng ta hãy cùng vui đi, cùng chiến đấu thêm nữa đi. Then it seems completely crazy, Và dường như điều này nó rất là điên rồ. And by the way, the other fighter was very smart. Nhưng mà cái người võ sĩ kia bố thì rất là thông minh. He did not get back up. Anh ta đã không đứng dậy. And in less than 2 minutes, Muhammad Ali became world champion. Và chỉ trong vòng chưa đến 2 phút, Muhammad Ali đã trở thành nhà vô địch thế giới. Now you're supposed to ask Geshe Michael, why are you talking about this boxing match? Why is your teacher talking about this boxing match? Bây giờ đáng lẽ là bạn phải hỏi tôi câu hỏi là Geshe Michael, tại sao thầy lại nói về cái trận đấu quyền Anh này? Tại sao người thầy của thầy lại nói về cái trận đấu quyền Anh này? Well, if you want to know that, you have to listen to Alice and Joel. Bây giờ nếu mà bạn muốn biết cái điều đó thì bạn phải lắng nghe Alice and Joel. And she's going to explain to us why is this boxing match so important. Và cô ấy sẽ giải thích cho bạn tại sao cái trận đấu quyền Anh này lại rất quan trọng như vậy. Thank you so much, Geshe Michael, for his beautiful personal story. Cảm ơn Geshe Michael đã có một cái câu chuyện cá nhân rất là tuyệt vời. And thank you so much for his beautiful description of this famous boxing match. Và cũng cảm ơn thầy vì cái phần mà mô tả tuyệt vời về cái trận đấu quyền Anh nổi tiếng này. Personally, I'm not a fan of boxing.
Cá nhân tôi thì không phải là một fan hâm mộ của Quyền Anh. I think it is a dangerous sport. Tôi nghĩ đó là một môn thể thao nguy hiểm. But why we are talking about the boxing match here? Nhưng tại sao chúng ta lại nói về cái trận đấu Quyền Anh ở đây? Because we can get some inspiration from the young Ali from that famous match. Bởi vì chúng ta có thể có được cái sự truyền cảm hứng từ anh chàng trẻ tuổi Ali từ cái trận đấu nổi tiếng này. Young Ali was not like anyone else. Ali trẻ tuổi thì không giống bất kỳ ai khác. He was standing over his powerful opponent and begging him to come up and fight again. Anh ta đang đứng trước mặt cái người đối thủ mạnh mẽ của mình và cầu xin cái đối thủ của mình hãy đứng dậy và chiến đấu một lần nữa. We are talking about the attitudes of problem solving here. Chúng ta đang nói về cái thái độ giải quyết vấn đề ở đây. That means that we not only get to the point that we face up to problems. Điều này có nghĩa rằng chúng ta không chỉ đi đến cái điểm là chúng ta phải đối mặt với vấn đề. That's first kind of attitude towards problem solving. Cái tức là cái loại thái độ đầu tiên đối với việc giải quyết vấn đề. We not only proactively look for problems. Chúng ta không chỉ chủ động đi tìm kiếm vấn đề. Now we have come to the third kind of attitude. Bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái loại thái độ thứ ba của việc giải quyết vấn đề. You have come to a point where the most fun is that you go look for problems and eat them up with joy. Bạn đi đến cái điểm mà ở đó là cái niềm vui nhất khi mà bạn bắt đầu đi tìm kiếm vấn đề và nuốt chửng chúng một cách vui vẻ. You have this kind of a hunger to fight problems. Bạn có một cái loại cảm giác khao khát chiến đấu với các vấn đề. As we know that life is full of problems. Và các bạn chúng ta đều biết cuộc đời là đầy những vấn đề. But you have a choice. Nhưng bạn có sự chọn lựa. You can choose to spend your time whining all day about the problems. Bạn có thể chọn là mình dành toàn bộ thời gian của mình để than vãn suốt cả ngày về những vấn đề. Or you can choose to attack them with a big smile and joy. Hoặc là bạn có thể chọn tấn công cái vấn đề với một nụ cười tươi và niềm vui. I want to share with you a recent story. Tôi muốn chia sẻ với các bạn một cái câu chuyện gần đây. Michael was writing this DCI advanced level manual, problem solving masterpiece. Michael lúc đó là đang viết cái tài liệu DCI cấp độ 1 nâng cao kiệt tác giải quyết vấn đề. And I was assigned to teach this life tool 10. Và tôi được chỉ định để dạy công cụ cuộc sống số 10. Not surprisingly, a lot of problems happen to our projects. Và cũng không có gì ngạc nhiên rất là nhiều cái vấn đề nó đã xảy đến những cái dự án của chúng tôi. Like right now, Michael and other teachers like Stanley and Jamie, they are all laughing in our studio. Bây giờ trong cái studio thì Michael, các giáo viên khác Stanley, JB là đang cười phá lên. Because we have the experience that every time Michael teaches certain subject, certain things will happen to us. Bởi vì chúng tôi đều có trải nghiệm này mỗi lần mà Michael mà dạy một cái chủ đề nào đó thì sẽ có rất là nhiều cái chuyện nó xảy đến với chúng tôi. Some problem happened to one of our project, Pure Gold Translation Project. Và có một số cái vấn đề đã xảy ra với một trong những dự án của chúng tôi là cái dự án phiên dịch Pure Gold. It was about talent issue. Nó liên quan đến vấn đề tài năng. And then I decided, okay, since I'm teaching this life tool, I'm going to apply it to address it. Và tôi đã quyết định là bây giờ bởi vì mình đang dạy cái công cụ cuộc sống này thì đó là mình sẽ quyết định là mình áp dụng nó, nhận diện nó. So what happened was that I didn't sit there whining. Và chuyện xảy ra là tôi đã không ngồi đó để than vãn. I proactively address it. Và tôi chủ động nhận diện cái đối mặt với vấn đề.
right now I'm in Sedona, so there's 15 hours time difference with Beijing time. Hiện tại á, là tôi đang ở Sedona, là nó chênh lệch múi giờ 15 tiếng đồng hồ với lại giờ của Bắc Kinh. So I stay up a few nights to have a phone call with my team in China. Và tôi đã thức suốt cả đêm luôn để mà có một cái cuộc gọi điện thoại luôn với đội của tôi ở Trung Quốc. And then interesting thing happened. Và rồi luôn có những cái điều thú vị nó đã xảy ra. I got inspired by the spirit of young Ali. Tôi được truyền cảm hứng bởi tinh thần của chàng Ali trẻ tuổi. And then many creative ideas come. Và rất là nhiều cái ý tưởng sáng tạo nó đến xuất hiện. And then one night I remember, because I decided to fight with the problem with joy. Và trong một đêm tôi còn nhớ không, bởi vì tôi đã ra quyết định là mình phải chiến đấu với vấn đề với niềm vui. I still remember I was driving to college. Tôi còn nhớ là lúc đó là tôi đang lái xe đến trường đại học. In the car I told Stanley. Và trong xe hơi tôi nói với Stanley. I'm going to be like a pickle warrior to fix this pure gold translation issue. Tôi sẽ trở thành một chiến binh công để mà khắc phục những cái vấn đề phiên dịch của Pure Gold. And that day when we came back home that night. Và trong ngày hôm đó, khi chúng tôi quay trở về nhà vào buổi tối muộn, many creative ideas occurred to me. Và có nhiều cái ý tưởng sáng tạo nó đã đến với tôi. And I stayed up whole night till 5 a.m. the next morning. Và tôi đã thức suốt cả đêm luôn cho đến 5 giờ sáng ngày hôm sau. I wrote down all those creative ideas about how to improve the project. Và tôi đã viết ra tất cả những cái ý tưởng sáng tạo về cái việc làm thế nào để cải thiện cái dự án của chúng tôi. It was over 20 pages. Và nó mất viết ra hơn 20 trang. I should have brought it with me. It is at home. Tôi lẽ ra tôi mình mang nó đến đây nhưng mà tôi đã để ở nhà rồi. And then that night, also that early morning, two things was born. Và trong cái buổi sáng hôm đó, là có hai cái điều được sinh ra. I come out with a brand new special talent training project for Pure Gold. Tôi đã đưa ra cái dự án đào tạo tài năng đặc biệt hoàn toàn mới cho Pure Gold. The second thing is that I have an idea to set up a new company to solve that problem. Điều thứ hai là tôi có ý tưởng thành lập một công ty mới để giải quyết vấn đề đó. So this not only can solve the current and future problems. Và cái điều này nó không chỉ giải quyết cái vấn đề của hiện tại và tương lai. This new project and this new company will also help me and Stanley help Pure Gold to prevent many future problems. Và dự án mới này, công ty mới này nó cũng sẽ giúp tôi và Stanley giúp cho Pure Gold ngăn ngừa những cái vấn đề của tương lai. So even though I didn't sleep for whole night, cho dù là tôi đã không ngủ suốt cả đêm, but I felt very good. Nhưng mà tôi cảm thấy rất là tuyệt, rất khỏe. I felt that a sense of joy. Tôi cảm nhận được cái cảm giác vui sướng. And also sense of power over my life. Tôi cũng có cảm giác về sức mạnh của cuộc đời tôi. I think that is the inspiration I got from this particular life too. Và tôi nghĩ là đó là cái nguồn cảm hứng mà tôi nhận được từ cái công cụ cuộc sống đặc biệt này. I got to have a taste of what it is like to fight problems with joy. Tôi đã nếm trải cái cảm giác vui vẻ khi mà phải chiến đấu với vấn đề là như thế nào. And in the early morning, và trong buổi sáng sớm đó hôm đó, I felt that not only two things were born. Tôi cảm thấy là không chỉ là hai điều nó được tạo ra, sinh ra. I felt that I myself at that moment was a new pickle warrior. Và mà tôi còn cảm thấy là chính mình nó vào cái khoảnh khắc đó trở thành một chiến binh công mới. So the third thing is that a new pickle warrior was born. Điều đầu tiên đó
công là một chiến binh công mới được sinh ra. I hope that we can all work together Và tôi hy vọng là tất cả chúng tôi có thể làm việc cùng với and nhau learn to apply all these three kinds of attitudes in our life. và học cái cách mà mình áp dụng tất cả những ba cái thái độ này trong cuộc đời của chúng ta. It is not like common human reaction at all. Tôi nghĩ rằng cái môn nó không giống như cái phản ứng thông thường của con người. Actually, it is not human at all. Thật ra nó không phải con người tí nào. But because I was studying the manual, I was assigned to teach this life tool. Bởi vì là tôi đã nghiên cứu cái tài liệu, tôi được chỉ định dạy cái công cụ cuộc sống này. I decided to give it a try. Tôi đã quyết định là mình phải thử. And I had that taste. Và tôi đã nếm được cái hương vị đó. Personally, I want to keep working on it, keep trying. Mà cá nhân tôi thì tiếp tục làm việc về cái việc này và tiếp tục nỗ lực. Keep practicing to use this life tool. Tiếp tục thực hành cái cách mà sử dụng cái công cụ cuộc sống này. Till one day, cho đến một ngày, I could be a master of it. tôi có thể trở thành một bậc thầy về cái công cụ này. And I believe you and I, we can all do it. Tôi tin rằng là bạn và tôi, chúng ta có thể làm được điều đó. So that's why I want to share with you today. Đó là lý do tại sao mà tôi muốn chia sẻ với các bạn ngày hôm nay. I guess we are all looking forward to the fourth kind of attitude. Và tôi đoán là tất cả chúng ta đều đang trông chờ đến cái loại thái độ thứ tư. Now I would like to introduce my colleague, the next speaker. Bây giờ tôi muốn giới thiệu cái người đồng nghiệp tiếp theo, diễn giả tiếp theo của chúng ta. John Foley. John Foley. Thank you. Xin cảm ơn. Thank you, Geshe-la. And everybody, I am deeply glad to be here. Cảm ơn Gacy và cảm ơn các bạn. Tôi thật sự vui mừng khi có mặt ở đây. I want to talk to you about stepping up to problems. Tôi muốn nói về cái việc mà chúng ta bước lên đến vấn đề, bước tiến về phía vấn đề. Not only leaning in, but being like Muhammad Ali. Không chỉ là để mà mình học hỏi mà chúng ta còn phải giống như là Muhammad Ali. Having that confidence and that duty to attack the world's toughest problems. Và có một cái sự tự tin, cái trách nhiệm để mà mình tấn công vào những cái vấn đề khó khăn nhất trên thế giới. It's a feeling that comes from practice, deep, hard work. Đó là một cái cảm giác mà nó đến từ cái việc thực hành và một cái nỗ lực làm việc chăm chỉ, sâu sắc. And it comes from the confidence of having the techniques, the attitude, and the tools of DCI. Và nó đến từ một cái sự tự tin là mình đã có được cái kỹ thuật, có thái độ và có những cái công cụ của DCI. So this attitude of stepping up, leaning in, and attacking like a peacock warrior. Và cái thái độ này là mình bước lên trên và mình tiến về phía trước và mình tấn công cái vấn đề giống như là một chiến binh công. It's a feeling of strength and confidence. Là một cái cảm giác của sức mạnh và tự tin. I'll give you an example in my past career. Tôi sẽ cho bạn một cái ví dụ về cái nghề nghiệp trong quá khứ của tôi. When I used to fly jets off of aircraft carriers. Tôi từng lái máy bay phản lực của hàng không mẫu hạm. This is a picture of me launching off the carrier. Đây là cái tấm hình mà tôi cất cánh, lái máy bay cất cánh một tàu bay. You go from 0 to 300 kilometers per hour in 1.8 seconds. Bạn phải lái từ 0 đến 300 km/h chỉ trong vòng 1,8 giây. You see me being launched off to go and challenge a problem.
các bạn sẽ thấy tôi Bôn là đi và thách thức vấn đề. And while it can be scary, you are filled with confidence and vigor. Và nó có thể là sợ hãi và bạn sẽ có được một cái sự tự tin và sự mạnh mẽ, bạn sẽ cảm thấy điều đó. And you're sent to go after the world's toughest Và problems. bạn phải thiết lập cái chủ đích là mình bắt đầu giải quyết những vấn đề khó khăn nhất của thế giới. See, your job is to protect others, not just yourself. Và mình phải nhìn thấy công việc của mình là để bảo vệ người khác chứ không chỉ bảo vệ chính mình. And this is a picture of me leading leaders as we attack problems. Và đấy đang dẫn dắt những nhà lãnh đạo khi mà chúng tôi tấn công vấn đề. In fact, at the very top, you will see me in my airplane. Và thực tế các bạn nhìn ở phía trên đó, là các bạn sẽ thấy tôi ở trong cái máy bay của tôi. I always wanted to be the tip of the spear. Tôi luôn luôn muốn mình trở thành cái đầu của cái ngọn giáo, cái mũi nhọn của ngọn giáo. To be that molecule that is joyfully going after the world's toughest problems. Mình trở thành một cái phân tử đó, tức là mình gọi là một cách có một cái niềm vui, mình chạy đuổi theo những vấn đề khó khăn nhất của thế giới. And it's a feeling of duty, one that you have to act. Và cái cảm giác mà trách nhiệm cái cảm giác mà bạn phải hành động. And here's a picture of me when I was a blue angel. Và đây là cái tấm ảnh mà khi tôi còn là một thiên thần xanh, phi công thiên thần xanh. As a blue angel, we were ambassadors of goodwill. Và là một thiên thần xanh, chúng tôi là đại sứ của thiện chí. Our job was to inspire others to solve and conquer their dreams. Thì công việc của chúng tôi là truyền cảm hứng cho người khác, giải quyết và chinh phục giấc mơ của mình. Here I am coming at my teammate at over 1,000 kilometers per hour. Ở trong tấm hình này là tôi đang bay lại gần cái đồng đội của tôi với tốc độ là hơn 1.000 km/h. You see, we both are running towards the challenge, towards the problem. Bạn thấy là cả hai chúng tôi cũng đang lao tới hướng về thách thức, hướng về vấn đề. And we're doing it with joy and excitement. Và chúng tôi làm điều đó với niềm vui và cái sự phấn khích, hào hứng. So now that we've gone through Life Tool 10, và bây giờ chúng ta đang đi đến cái công cụ cuộc sống số 10. And we're learning how to step up to the world's greatest problems. Và chúng ta học cái cách làm thế nào để mà mình bước lên trên những cái vấn đề, đến những cái vấn đề mà lớn nhất trên thế giới. You see, it's not enough just to conquer your challenges or your problems. Thì bạn thấy rằng đó cái việc mà mình chinh phục những thách thức của mình hay vấn đề của mình là cũng chưa đủ. You have to be that warrior, that peacock warrior who wants to. Và bạn muốn làm cái người chiến binh công đó, cái người mà mong muốn. And enjoys solving the toughest challenges. Tận hưởng là cái việc mà giải quyết những thách thức mà khó khăn nhất. And you go in with confidence that you have the techniques. Và bạn bước vào cái trận chiến với một cái sự tự tin là bạn đã có kỹ thuật. The attitude of stepping up and the duty to protect. Và cái thái độ là mình bước lên và cái trách nhiệm là mình phải bảo vệ. And the tools to serve all humanity. Và những cái công cụ để mà phục vụ nhân loại, toàn bộ nhân loại. A simple example is if you were to see a mugger hurting a lady. Một cái ví dụ đơn giản, nếu bạn nhìn thấy một cái người coi là giống như người nào đó mà đang gây tổn thương cho một người phụ nữ. With the tools and confidence of Muhammad Ali. Và với những cái công cụ và một cái sự tự tin của Muhammad Ali. With the tools and confidence of a blue angel.
với những cái công cụ và sự tự tin của một thiên thần xanh, with the tools and confidence of DCI. với những công cụ và sự tự tin của DCI, You step up and you protect that lady. và bạn tiến tới, bước tới và bạn bảo vệ cái người phụ nữ đó. There's actually no hesitation Thực sự là không có một cái sự ngại ngần nào, because your seeds ripen as this is what you're meant to do. bởi vì bạn nhìn thấy 4 cái điều này nó giống thể là đó là cái điều mà bạn cần phải làm. So let's go after the big problems in life. Và chúng ta hãy cùng theo đuổi những vấn đề lớn trong cuộc đời của mình. We learned in Life Tool 2 Chúng ta đã học trong cái công cụ cuộc sống số 2 about entropy, where chaos, things naturally fall apart. về cái sự hỗn loạn, nơi mà cái sự gọi là rối loạn, mọi thứ tự nhiên nó sẽ bị tan vỡ. So that's where we need to focus our beautiful energy. Thì đó là lúc mà chúng ta cần phải tập trung cái năng lượng tuyệt vời của mình. For it is natural for things to fall apart, like our finances. Cho những cái thứ mà tự nhiên nó sẽ tan vỡ như là tài chính của chúng ta. It's natural for relationships to fall apart. Cho những thứ như là mối quan hệ của chúng ta tự nhiên tan vỡ. It's natural for our health to fall apart. Cho những cái sức khỏe của chúng ta mà tự nhiên nó suy sụp. And it's natural for our own minds to start to fall apart. Và là cho cái tâm trí của chúng ta cũng tự nhiên suy kém đi. But now we have the tools and the right attitudes. Nhưng bây giờ chúng ta đã có công cụ và có cái thái độ đúng. To step up and attack those great problems. Để mà chúng ta có thể là tiến lên và chúng ta tấn công những vấn đề lớn. So you are the warriors. Bạn là một chiến binh. Continue to see any challenge or problem Tiếp tục nhìn thấy những thách thức và vấn đề as an opportunity, not a threat. như là một cái cơ hội chứ không phải là nỗi sợ hãi, kinh sợ. To look forward and actually to launch into the toughest challenges the world has. Thì mà chúng ta nhìn về phía trước và thực sự vượt qua những cái thách thức khó khăn nhất mà thế giới có. And remember, with every problem that you solve, và hãy nhớ rằng là mỗi một vấn đề mà bạn giải quyết được using these techniques and tools of DCI, bằng cách sử dụng những cái kỹ thuật và công cụ của DCI, your courage grows and your strength grows. thì sự dũng cảm của bạn bắt đầu phát triển, cái sức mạnh của bạn tăng trưởng. You become like Muhammad Ali, standing over the biggest problems. Thì bạn sẽ trở thành giống như là Muhammad Ali đứng lên trên cái vấn đề lớn nhất của mình. You become like an angel, flying towards the biggest challenges. Bạn trở thành giống như một thiên thần đang bay hướng về những cái thách thức lớn nhất. And you do it with confidence and joy in your heart. Và bạn sẽ làm điều đó với cái sự tự tin và niềm vui trong trái tim của mình. It is the perfect example of joyful effort. Đây là một cái ví dụ hoàn hảo của cái nỗ lực vui vẻ. So be grateful and continue to challenge the world's toughest problems. Vì vậy hãy biết ơn và hãy tiếp tục thách thức những vấn đề khó khăn nhất của thế giới. Use these tools to help others. Hãy sử dụng những công cụ này để giúp đỡ người khác. With overcoming entropy. Để mà vượt qua cái sự hỗn loạn. For overcoming challenges with finances and health. Và để vượt qua những cái thách thức về tài chính và sức khỏe.
for overcoming challenges in relationships and our own thought processes. Và để vượt qua những cái thách thức về trong mối quan hệ và cũng như là tiến trình suy nghĩ của chính chúng ta. And approaching with an attitude of joy and stepping up to every problem. Và chúng ta tiếp cận với một cái thái độ vui vẻ, vững bước trước mọi vấn đề. And now Peter is going to take us even further. Và bây giờ đến Peter sẽ đưa chúng ta đi xa hơn, sâu hơn. Thank you. Xin cảm ơn các bạn. Thank you, John, Ellison, and Geshe-la for amazing presentations. Cảm ơn John, Ellison và Geshe-la về những bài thuyết trình rất là tuyệt vời. It's always a beautiful challenge to talk with these three unbelievable speakers. Thật sự khi nói chuyện với ba diễn giả mà gọi là khó tin này luôn thì đó là một thách thức tuyệt vời đối với tôi. And very enjoyable. Và rất là tận hưởng. Honestly, when I heard that I'm supposed to talk about this life tool, Trung thực mà nói, khi lần đầu tiên tôi nghe nói là tôi phải nói về công cụ này and about that part of this life tool, và về cái phần ở trong cái công cụ này, I was freaking out a little bit. và tôi hơi lăn tăn. What, Geshe-la? We're supposed to love problems and then even start to take on the problems of other people? Cái gì gây si? Chúng ta phải cười vào vấn đề và thậm chí là chúng ta phải nhận cái vấn đề của người khác à? And it's funny, a little bit like Ellison said. Và có một điều khá là thú vị, giống như là Ellison nói. When I heard that I'm preparing for this life tool, khi tôi nghe rằng là tôi phải chuẩn bị cho cái công cụ cuộc sống này, we already had a lot of problems. chúng tôi đã có rất là nhiều vấn đề. Like there are 10 different programs going on, DCI, ACI, and so on. Ví dụ như là 10 cái chương trình khác nhau đang diễn ra, DCI, ACI, vân vân. We also decided to move to Russia, which is a problem in its own. Và chúng tôi đã quyết định là sẽ quay trở về Nga. Đó là bản thân nó cũng là một And vấn so đề. I remember I was helping, we had to sell our furniture. Và tôi còn nhớ bốn là chúng tôi phải bán đồ đạc. And we was carrying down a big cupboard or the stairs and put it onto a car. Và khi mà tôi khiêng một cái tủ lớn đi từ cầu thang xuống và đưa nó vào xe hơi. And it slipped out of my hands, fell on the car, and it broke a little bit. Và nó đã bị trượt ra khỏi tay tôi, nó rơi vào xe hơi và nó bị bể một chút. And at that moment, I was thinking, Geshe-la, really, you want me to have more problems? I'm already kind of at my Vào khoảnh edge. khắc đó tôi đã nghĩ rằng là Geshe-la, thật sự thầy muốn tôi có thêm nhiều vấn đề à? Tôi đã ở đó đến cái ngưỡng của mình rồi. And you even want me to explain it to other people, like how's that going to happen? Và thậm chí là thầy còn muốn tôi phải giải thích cho người khác là cái chuyện đó nó sẽ xảy ra nó như thế nào. Then something funny happened. I remembered when I was a kid. Và một cái điều thú vị đã xảy ra, tôi còn nhớ là lúc mà tôi còn nhỏ. My mom told me Mẹ tôi đã dạy tôi that in the Jewish tradition there's apparently a prayer that goes something like that. và trong cái truyền thống mà của người Do Thái là nó có một cái lời cầu nguyện nó như thế này. Oh Lord, have you forgotten about me? Ôi Chúa ơi, Chúa đã quên con rồi sao? Why don't you send me more problems? Don't you have faith in me? Tại sao Chúa không gửi cho con thêm nhiều vấn đề nữa? Chúa không có niềm tin ở con And à? I remember thinking at that time, this is ridiculous. Why would you ask the universe for more problems? Và tôi còn nhớ là vào cái thời điểm đó tôi thấy là sao cái việc này nó kỳ cục vậy? Tại sao mình lại yêu cầu vũ trụ gửi cho mình thêm nhiều vấn đề? But then now, when I prepared for this tool, I thought, well, if my mom and Geshe-la actually say the same thing, maybe you try to figure it out. Và bây giờ khi tôi chuẩn bị cho công cụ cuộc sống này, tôi nghĩ rằng nếu mà mẹ mình và cái Michael nói giống nhau thì có lẽ là mình nên nỗ lực tìm khám phá And nó. so let's think back together when we were children. Và bây giờ chúng ta hãy nghĩ lại về cái lúc mà chúng ta còn nhỏ. When we started to learn to walk, Khi mà chúng ta bắt đầu tập đi, then to talk, rồi tập nói, to read, to write. tập đọc, tập viết. Were those things problems or were they coming easily for you? Thì những cái vấn đề này nó ở đâu, nó đến dễ dàng với bạn không? Probably we all forgot it, happily, but I think it's a big challenge to start to walk. Và dĩ nhiên chúng ta quên nhiều thứ, nhưng mà thật sự đây là một cái thách thức. Tôi nghĩ đây là một thách thức lớn khi mà chúng ta bắt đầu tập đi.
I mean, watch a baby who's trying to start to walk. How many times do they fall down? Oh my. Tôi ý tôi là khi mình quan sát một đứa trẻ nó đang cố gắng tập đi á, thì nó té ngã bao nhiêu lần. I'm trying to learn Russian right now. I tell you, it's not a catwalk. It's not easy. Tôi đang cố gắng học tiếng Nga và tôi nói với bạn nó không dễ dàng chút nào. There are a lot of problems. Và tôi có rất là nhiều vấn đề. Same with reading and writing, right? I mean, we spent years in school to get good at that. Và cũng giống như cái việc đọc và viết, chúng ta dành rất là nhiều năm ở trường để mà giỏi về cái việc đó. Now I have a very important question to you. Và bây giờ tôi có một cái câu hỏi quan trọng dành cho bạn. Right now, ngay bây giờ, if you're healthy and everything is good, is it difficult for you to walk, to talk, to read and write? Thì nếu bây giờ bạn khỏe mạnh và mọi thứ đã đang tốt đẹp, thì liệu cái việc mà bạn đi, bạn nói, bạn đọc, bạn viết nó có khó hay không? No, right? I mean, that's what we're doing all the time. Không, phải không? Ý tôi là chúng ta luôn làm việc đó mà. It's probably some of the most joyful experiences that we have in our lives because we can do those things. Đây có lẽ là một trong những cái trải nghiệm mà rất là vui nhất mà chúng ta có trong cuộc đời của mình, bởi vì mình có thể làm được cái việc này. Still, remember, it was an enormous challenge to learn each and every one of those qualities that we can do now. Hãy nhớ môn là thật sự nó là một cái thách thức rất là lớn khi mà chúng ta học từng cái kỹ năng này. So I want to give you another thought, which is really important, I think. Và tôi muốn cho bạn một cái suy nghĩ khác. Môn này là đấy là điều quan trọng. Can we really call these problems that we had when we learned all these things? Thì liệu chúng ta có gọi đây là vấn đề khi mà chúng ta cố gắng mà học những cái kỹ năng này không? Can we call them problems today? Ngày nay chúng ta có gọi đó là vấn đề hay không? I have difficulties with calling them problems, although I know I saw them like that before. Và tôi có cái khó khăn với cái việc mà mình gọi đó là vấn đề, và tôi biết rằng là mình thấy chúng và đã từng thấy chúng như vậy trước đó. What are we doing actually in this whole amazing, beautiful, advanced level 1? Và những gì mà chúng ta đang làm á, thực sự là trong toàn bộ cấp độ nâng cao tuyệt vời này á. What's our topic? Chủ đề của chúng ta là gì? Our topic is not learning to walk, to talk, to read and write, right? Chủ đề của chúng ta là không phải là học đi, học nói, học đọc, học viết, phải không? Our topic is to learn how to get rid of the mothership of all problems. Mà chủ đề của chúng ta là học cái cách mà làm sao để thoát khỏi tất cả, tức là con tàu mẹ của mọi vấn đề. Mọi vấn đề. Which is, I would define it as that feeling that there are problems out there. Và tôi muốn định nghĩa đó là cái cảm giác rằng là vấn đề ở bên ngoài kia which are difficult, mà nó khó khăn á. They have a good chance that there's a good chance that we cannot solve them. Thì cũng có một cái cơ hội tốt là chúng ta không thể nào giải quyết được chúng. And then in general, there is a chance that we can fail with what we're doing in life. Và nói chung là nó cũng có một cái cơ hội là chúng ta có thể thất bại với những cái gì mà chúng ta đang làm trong cuộc đời. And because of that attitude, of that, và bởi vì với cái thái độ đó idea in our being, và cái ý tưởng về cái bản thể của chúng ta, we are avoiding to stop the problems that we have. Chúng ta đang né tránh cái việc mà gọi là chặn chấm dứt mọi vấn đề mà chúng ta đang có. And it's not just our individual problem, it's the common enemy of every person in this world. Và nó không chỉ là những cái vấn đề cá nhân của chúng ta, mà nó là một cái kẻ thù chung của mỗi một người trên thế giới này, của mọi người. And our goal is to overcome that. Và cái mục tiêu của chúng ta là phải vượt qua điều này. So what if? Như vậy thì điều gì sẽ xảy ra? If we can learn to enjoy overcoming this mothership of all problems. Nếu chúng ta có thể là học được cái cách mà mình tận hưởng cái việc mà vượt qua được nguồn gốc của mọi vấn đề. Which is rooted in seeing the world incorrectly. Mà nó bắt nguồn từ cái việc là mình nhìn cái thế giới nó không chính xác. I believe that just like with the walking, talking, reading and writing. Và tôi tin rằng nó cũng giống như cái việc mà mình tập đi, tập nói, tập đọc, tập viết. When we have succeeded, khi mà chúng ta đã thành công rồi á, we will look back. Chúng ta sẽ nhìn lại. And think, actually, those were not really problems. Và chúng ta sẽ nghĩ là thực sự đó cũng không phải là một vấn đề, những vấn đề thực sự
I wouldn't even want to call them their opportunities. Và thậm chí là tôi cũng không muốn gọi đó là những cái cơ hội. Because opportunities is just a made up word, a word that it got a make up, which is still a problem. Và bởi vì cơ hội cũng chỉ là một cái từ mà được tạo ra, và bạn biết là một cái từ mà nó được tạo ra thì nó vẫn là một vấn đề. I believe when we overcome this mothership of all problems, Tôi tin rằng khi chúng ta có thể vượt qua được tất cả mọi nguồn gốc của một vấn đề, that the world is not coming from us. Rằng là cái thế giới nó không đến từ mình. And therefore also not wanting to help everyone to solve their problems. Và vì vậy mà mình không muốn giúp đỡ người khác để giải quyết vấn đề của họ. When we overcome that challenge, we will have a completely new perception of what's going on. Và khi chúng ta có thể vượt qua những cái thách thức này, chúng ta sẽ có một cái nhận thức mới hoàn toàn về những gì đang diễn ra. And the word problem will lose its meaning completely. It will be a different idea. Và trong những vấn đề mà trên thế giới này, nó sẽ mất đi cái ý nghĩa của nó hoàn toàn, nó sẽ là hoàn toàn là một ý tưởng mới. So maybe my mom and Casey Michael are right. Và có thể là mẹ tôi và Casey Michael là đúng. Maybe it's right that especially as DCI students, Có lẽ là nó là đúng, đặc biệt là khi mà mình là một học viên DCI. We should intentionally increase our capacity and joy for problems. Và chúng ta nên có cái chủ đích, đó là mình tăng cái năng lực của mình lên, mình tận hưởng cái vấn đề. Oops, I said problem again. I don't know the new word yet, okay? Tôi lại dùng cái từ vấn đề nữa. Tôi chưa biết cái từ mới là gì. But I believe when we have broken through and managed to take on the problems of everyone. Nhưng mà tôi tin rằng là nếu chúng ta có thể là vượt ngưỡng và chúng ta có thể nhận cái vấn đề của mọi người của người khác. We will look back. Và chúng ta nhìn lại. And only see joy. Và chỉ thấy niềm vui. So let's start trying that already now and today. Và chúng ta hãy bắt đầu nỗ lực những gì mà chúng ta đã biết trong ngày hôm nay. Even when the cupboard falls down at the last step on the car. Ngay cả khi mà cái tủ nó bị rơi xuống ở cái bậc thang cuối cùng, nó rơi vào xe hơi. Or whatever else might happen to you right now. Hoặc là bất kỳ một cái điều gì mà nó đang xảy ra với bạn ngay bây giờ. I want to leave you with another quote from Muhammad Ali, who is a fascinating individual. Và tôi muốn để lại cho bạn một cái câu trích dẫn từ Muhammad Ali, một cái người cá nhân rất là tuyệt vời. And with that, I want to hand over to Casey Michael also. Sau đó là tôi muốn chuyển giao cái phần tiếp theo cho Casey Michael. So this is what Muhammad Ali said, and apparently he heard it from Chester Jackson. Và đây là những gì mà Muhammad Ali đã nói. If my mind can conceive it, nếu như tâm trí tôi có thể hình dung được nó, if my heart can believe it, nếu trái tim tôi có thể tin vào điều đó, then I can achieve it. Thì tôi có thể đạt được nó. Thank you so much. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Thanks, Peter, for your presentation. Cảm ơn Peter cho cái phần trình bày của bạn. I really, really love this idea of Muhammad Ali. Tôi thật sự yêu thích cái ý tưởng này của Muhammad Ali. And think like him. Và suy nghĩ như anh ấy. And it's so unusual for us. Và đối với chúng ta thì nó hơi khác thường. Oh, look, a problem. Oh, good, I can find it, you know. Nhìn kia vấn đề. Tốt quá, mình có thể thấy được nó rồi. Then your whole life would change if you have this attitude. Và như vậy toàn bộ cuộc đời của bạn nó sẽ thay đổi nếu bạn có được thái độ này. And I've personally been trying to do this lately. Và cá nhân tôi cũng nỗ lực làm cái điều này gần đây. When I get a new problem, I just like try to be excited and say, yeah, come on, let's fight. Khi tôi có một vấn đề mới thì tôi sẽ cố gắng phấn khích với bạn nói rằng, yeah, tốt quá, chúng ta hãy chiến đấu. And there's an ancient author named Shantideva. Và có một tác giả cổ xưa tên là Shantideva. He said, if you can develop this attitude, come on, I want more problems. Ông ấy nói rằng nếu bạn có thể là phát triển cái thái độ này, thôi nào, tôi muốn có thêm vấn đề. A very strange thing will happen. Thì cái điều rất kỳ lạ sẽ xảy ra. You make so many good seeds fighting your problems that you get less and less problems, and then you get a problem shortage in your life. Và bạn sẽ tạo ra những cái hạt giống tốt đến nỗi mà trong cái việc chiến đấu với vấn đề thì bạn sẽ có ít hơn vấn đề hơn, và khi đó bạn sẽ gặp cái tình huống là bạn thiếu hụt vấn đề trong cuộc đời của bạn. If you keep fighting your problems happily,
nếu bạn tiếp tục chiến đấu với các vấn đề một cách vui vẻ, they will get less and less. thì những vấn đề nó sẽ từ từ càng ngày càng ít đi. Then pretty soon you're like, there's nobody to fight. Và chẳng mấy chốc thì nó sẽ giống như là chẳng có ai để mà chiến đấu nữa. And at that point, you have to look to other people to get extra problems from them. Can I borrow your problem? Và thì vào cái thời điểm đó bạn bắt đầu đi tìm kiếm người khác đó bông, để mà mình xin cái vấn đề khác từ họ bông. Tôi có thể mượn vấn đề của bạn được không? And you start helping other people to solve their problems. Và bạn sẽ bắt đầu giúp đỡ. I just imagine Muhammad Ali sometimes when he's walking in the street. Tôi chỉ hình dung Muhammad Ali đôi khi mà khi anh ấy bước trên cái đường phố. And if he sees there's some bad guy hurting some little lady, for example. Và nếu như anh ta nhìn thấy những anh chàng xấu mà đang làm tổn thương những người phụ nữ nhỏ bé, ví dụ. Then if I'm Muhammad Ali, I feel like, let's help this lady. Và nếu tôi là Muhammad Ali, tôi sẽ có cái cảm giác là mình phải giúp người phụ nữ này. So in the next live tour, we'll talk more about looking for new problems that other people have that I can solve. Và trong công cụ cuộc sống tiếp theo, chúng ta sẽ nói về cái việc là mình đi tìm kiếm những vấn đề mới mà người khác có, mà mình có thể giải quyết được cho họ. Then our three excellent teachers today. Và cho 3 cái người giáo viên tuyệt vời của chúng ta ngày hôm nay. Each of them have large organizations. Each of them is teaching many, many classes. Mỗi người có cái tổ chức lớn và mỗi người lại dạy nhiều cái chương trình, những cái lớp học khác nhau. And I'd like to show you some QR codes about their upcoming events. Và tôi muốn chia sẻ với các bạn cái mã QR về những cái chương trình và sự kiện sắp tới của họ. Personally, I really enjoy going to learn as a student at their events. Đầu tiên đó là tôi thực sự là tận hưởng trở thành học trò của họ trong những cái sự kiện của họ. So the first one I'd like to show you is this China Soft Power Classic Soft Power Program by Allison Joel. Và chương trình đầu tiên tôi muốn chia sẻ với các bạn là quyền lực mềm Trung Hoa, quyền lực mềm kinh điển, chương trình của Allison Joel. You can see the QR code here. Bạn có thể nhìn thấy cái mã QR ở đây. This is a very exciting program. Đây là một chương trình rất là thú vị. It's an 18-month training. Một chương trình đào tạo kéo dài 18 tháng. And it's for successful business people. Và nó dành cho những người kinh doanh thành công. To make their success even more by learning the ancient classics. Thì có thể làm cho cái sự thành công của họ nhiều hơn nữa bằng cách là học về những cái kinh điển cổ xưa. John Foley is also giving programs almost every day. Và John Foley cũng gọi là có những chương trình thuyết trình hầu như là mỗi ngày. I'm going to show you his QR code here. Tôi cho các bạn xem cái mã QR của anh ấy ở đây. And just imagine that you can sit online and have a class. Và hãy tưởng tượng bạn có thể ngồi trên mạng và bạn có lớp học. With maybe the most famous pilot in the world. Với cái người mà phi công nổi tiếng nhất thế giới. Who is also an incredible business person and business teacher. Và cũng là đồng thời là một nhà kinh doanh gọi là không thể nào tin được và là một giáo viên kinh Peter doanh. Myrtle has a new program that you can attend. Và Peter Myrtle cũng có một chương trình mới mà bạn có thể tham dự. You can see his QR code here. Bạn có thể thấy cái mã QR của anh ấy ở đây. And it's a new YouTube channel. Và cái kênh YouTube mới của anh ấy. It's called Meditate with Peter. Được gọi là cùng thiền định cùng Peter. And it says we are the final link in an ancient chain of meditators. Và chúng ta có thể nói đó là cái link cuối cùng của trong cái chuỗi những người thiền định, những nhà thiền sư. And I know Peter very well. He's a great meditator. Và tôi biết rõ Peter anh ấy là một cái thiền sinh rất là tuyệt vời. So I hope you can attend his meditation channel on YouTube. Tôi hy vọng là bạn có thể tham dự cái kênh thiền định của anh ấy trên YouTube. And also I'll show you here the QR code for the Gold Club. Và tôi cũng chia sẻ với các bạn mã QR của câu lạc bộ Gold Club. Which is a great community of people studying the ancient wisdom. Đây là một cái cộng đồng rất là tuyệt vời của những người mà đang học về cái trí tuệ cổ xưa. And helping to save it in the world. You can join.
và giúp đỡ cứu những cái tác phẩm cổ xưa trên thế giới mà bạn có thể tham dự. So thank you, 3 teachers. Cảm ơn 3 giáo viên. It's a real pleasure to teach with you today. Thật là một cái niềm vui để được dạy cùng với các bạn ngày hôm nay. I always learn a lot from you. I try to listen closely and learn. Tôi cũng học được rất là nhiều từ các bạn. Tôi cũng cố gắng lắng nghe cẩn thận và học hỏi. I hope you live long lives. I hope you teach for a long time. Và tôi hy vọng các bạn sống lâu, các bạn có thể dạy lâu. And thank you for agreeing to teach with me today. Và cảm ơn các bạn đã đồng ý dạy với tôi ngày hôm nay. See you guys for the next live tour. Hẹn gặp lại các bạn trong công cụ cuộc sống tiếp theo.